Hello mọi người, mình là MZ. Ở trong video lần này chúng ta sẽ tiếp tục với Elden Ring. Trước khi bắt đầu với cái cuộc hành trình ngày hôm nay thì tôi khuyên là anh em nên xem lại cái video 100 ngày trở thành vua trong Elden Ring trước đó của tôi. Tại vì tôi sợ là ở trong cái video lần này tôi sẽ sử dụng những cái từ nó hơi liên kết với video trước. Thành ra là nên xem video trước đi để gọi là có cái sự liên kết chặt chẽ khi mà xem cái video này. Xem video trước đi, nó cũng gì và này nọ đấy. Trước khi bắt đầu với cái chuyến hành trình 100 ngày tiếp theo trong Elden Ring của tôi thì các bạn đừng quên để lại cho mình một like, một đăng ký kênh để cho mình có động lực làm thêm nhiều cái series về 100 ngày khác nữa nhé. Cảm ơn tất cả các bạn rất nhiều. Như các bạn cũng đã biết là Elden Ring là thuộc dạng game khó nhất thế giới và là game của năm 2022, và đến tận bây giờ game nó vẫn còn rất là nổi. Kể từ cái lần mà Elden Ring tung ra DLC khiến cho mọi người đều đổ xô vô, thậm chí trong đấy có cả tôi nữa. Tôi cũng bị cuốn theo cái dòng xoáy của DLC luôn. Bây giờ tôi sẽ cập nhật tình hình hiện tại của tôi ở trên cái vùng đất này. Ở trong video lần trước, sau khi mà trải qua những cái tháng ngày sóng gió đau thương thì cuối cùng mình cũng đã trở thành vua ở trên cái vùng đất này. Nhân tiện vùng đất này tên là Lands Between. Như đã hứa hẹn ở video trước thì trong video này mình sẽ tiếp tục khám phá cái thế giới ngầm ở trong cái vùng đất Lands Between này. Và từ cái thế giới ngầm ấy chúng ta sẽ đi một mạch thẳng qua đến cái DLC của Elden Ring. Đấy chính là vùng đất bóng tối tên là Shadow of the Earth Tree. Ở ngày đầu tiên mình sẽ quay trở lại với cái thành phố Nokron City ở dưới lòng đất, tại vì tôi sẽ tập trung vào 3 con boss còn lại đang ẩn mình ở trong cái thành phố này. Đấy chính là con Hu, con rồng và một thằng ác thần. Ngoài ra thì còn có con chuồn chuồn không gian nữa, nhưng mà tôi đã tiêu diệt cái con chuồn chuồn không gian đấy ở video trước rồi. Thành ra là bây giờ mình chỉ còn 3 con thôi. Vì sao 3 con boss này nó quan trọng? Tại vì thường mà theo tôi thấy những cái con boss xịn thì nó sẽ rơi ra những cái mảnh hồi ức, và từ những cái mảnh hồi ức ấy chúng ta có thể đổi ra vũ khí hoặc là chiêu của con boss ấy. Đấy thì tôi chỉ tập trung vào 3 con đấy thôi. Theo thứ tự thì bây giờ tôi sẽ bắt đầu với cái con Hu, mà trước hết chúng ta sẽ quay trở lại với cái cây cầu mà mình đã từng đánh với chính bản thân mình. Ta sẽ đi lên cây cầu ở đây. Cây cầu này thì tôi đã từng đi qua ở video trước rồi. Từ cái cây cầu này chúng ta có thể thấy rằng đấy, cái thành phố ở phía dưới kia là nơi mà mình đã từng lấy Fingerplay để hoàn thành nhiệm vụ của công chúa Ranni. Và phía bên phải trước mặt mình đang thấy đấy chính là nơi mà mình sẽ đánh với thằng Á thần tên là Mod. Và đồng thời cái chỗ mà mình đánh với thằng Mod chính là cái cầu nối dẫn mình qua đến DLC. Mà công nhận là đứng từ cái cây cầu này mình có thể quan sát được rất là nhiều thứ. Đi về phía cuối cây cầu và quẹo trái. Ngay tại cái khu vực này chúng ta sẽ đi thắp sáng 6 cái cột lửa. Một cái ở đây, 2, 3, 4. Trong lúc mình đang đi tìm cái thứ 5 thì mình đã bắt gặp cái con sói này. Con sói này nhìn khá quen chứ nhờ. Mình đã từng đánh với nó ở trong học viện của Renala đấy. Nhưng mà bây giờ mình đã là vua của cái vùng đất này. Thời gian trôi qua cũng đã lâu. Tuổi thì cũng đã già, sức thì cũng đã yếu. Thành ra là mình né chiêu của con này cũng không được nhuyễn cho lắm. Tuổi già sức yếu rồi, người ngợm nhăn nheo hết trơn. Tuy là vậy nhưng mà con này nó không là gì đối với mình cả. Nhìn thì già vậy thôi chứ cũng lão luyện phết đấy. Ta tiếp tục vòng ra đằng sau và thắp sáng cái thứ 5. Sau đấy là cái thứ 6. Vậy là chúng ta đã thắp sáng đủ 6 cái cột lửa. Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển đến nơi mà con Hu này nó đang cư ngụ. Đấy, như các bạn có thể thấy là trước mặt mình đang là cái xác của cái con boss đấy. Chưa đánh nữa là chúng ta đã được thấy xác của con boss rồi. Nhân tiện con Hu này tên là Regal Ancestor Spirit, là biểu tượng của sự tôn kính dành cho các tổ tiên và những linh hồn bảo vệ của vùng đất Nokron Eternal City. Đây là nơi cư ngụ của những linh hồn cổ xưa và các sinh vật kỳ dị. Các tổ tiên không chỉ là những người đã qua đời mà còn là những thực thể linh thiêng được thờ phụng, giữ vai trò bảo vệ và duy trì sự cân bằng của thiên nhiên. Và đồng thời con Hu này có khả năng kết nối với thiên nhiên xung quanh, đặc biệt là những loài thú linh thiêng như Hu. Đây là một biểu tượng của sự tái sinh và bảo tồn, thể hiện sự sống tiếp nối qua các thế hệ. Tại vì con Hu này là hiện thân của những linh hồn tổ tiên. Đấy là lý do tại sao xung quanh xác của con Hu này lúc nào cũng được những cái con động vật khác nó vây quanh, giống như là đang tôn thờ thần của mình đấy. Bây giờ ta sẽ tương tác vào xác của con Hu này, và sau đấy ta sẽ được dịch chuyển đến một cái hang động khá lớn. Điều này cho chúng ta biết rằng là sắp tới chúng ta sẽ đương đầu với cái gì rồi nhỉ. Ta tiến qua cánh cổng màu vàng này và con Hu nó đã xuất hiện ngay trước mặt mình.
Đánh bại con hưu này xong ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của nó. Bây giờ ta sẽ quay trở lại hội bàn tròn. Sau đấy ta tiến vào bên trong căn phòng này để gặp một người tên là Enya, một bà lão. Cho anh em nào chưa biết, mỗi lần mình đánh bại một con boss mà nó rơi ra cái mảnh hồi ức thì mình sẽ đến tìm gặp bà này để có một cuộc trao đổi. Mình sẽ đưa cho bà cái mảnh hồi ức và đổi lấy đồ, ví dụ như vũ khí hay là một cái phụ kiện gì đó. Như các bạn thấy ở đây thì cái mảnh hồi ức của con hưu này nó sẽ đổi ra được một cây rìu và một cái món talisman. Talisman là phụ kiện hỗ trợ, và đặc biệt là một mảnh hồi ức chỉ có thể đổi được một món đồ thôi. Thành ra nếu mà các bạn muốn lấy luôn cả hai món đồ ấy thì bắt buộc là các bạn phải đi đánh sập những cái con người đá khổng lồ mà nó hay rung cái chuông ở dưới. Tìm gặp mấy cái con khổng lồ đá ấy, mình sẽ biến từ một cái mảnh hồi ức thành hai mảnh. Nhưng mà số lượng của con đấy xuất hiện ở trên cái vùng đất Land Between này là có hạn. Đâu đấy tôi không nhớ nữa, đâu đấy 4-5 con gì ấy không nhớ. Bây giờ chúng ta sẽ thử cái cây rìu mà vừa mới thu phục được từ cái con hưu ấy. Tôi sẽ tiến về phía của những thằng lính này để đánh cho anh em xem nhé. Một hit bằng một mạng. Còn về chiêu của cây rìu này thì tôi cũng không biết là chiêu gì nữa. Tôi dâng cái cây rìu lên trời và bắt đầu vẫy ra những cái linh hồn. Tôi không biết cái đấy phải hồn không nữa. Mà nhìn chung thì thấy nó không hề hấn gì đến tụi này cả. Tụi này kiểu vẫn rất chi là bình thường. Nhưng mà khoan đã, nhìn kỹ là một xíu. Những cái phần hồn tôi triệu hồi ra đang nhập vào hai thằng lính này. Sau khi tìm hiểu thì tôi mới nhận ra là cái chiêu của cái cây rìu này đó chính là debuff, là mình sẽ triệu hồi ra một cái vùng hồn. Bất kỳ ai mà đi vào cái vùng ấy và bị nhiễm phải cái hồn mà do cái rìu này phát ra, khi mà mình tấn công vào mình sẽ được tăng thêm 30% đam. Đấy, theo tôi được biết là vậy. Còn về cái talisman hay là cái phụ kiện của con hưu ấy, khi mà mình tiêu diệt kẻ địch mình sẽ hồi lại một phần nhỏ mana. Cũng được đấy chứ, đối với những ai mà chơi dùng nhiều mana. Mục tiêu tiếp theo của mình sẽ là cái con rồng trông rất là hoành tráng này. Bây giờ mình sẽ quay trở lại cái địa điểm nơi mà mình đã từng đánh với con hưu. Sau đấy ta cứ chạy thẳng vào bên trong cái hốc của cái rừng này. Đến phía cuối bờ vực chúng ta sẽ nhảy xuống đây. Xong rồi ta sẽ chạy vào bên trong cái hang nhỏ này. Sẽ có một cái điểm checkpoint. Đấy, cái vị trí hiện tại tôi đang ở là ngay đây này. Xong rồi ta tiếp tục đi thẳng về phía trước. Rồi mình sẽ đáp xuống đây. Tiếp tục là nhảy vào bên trong đây. Cái tòa tháp này tên là Siofra Aqueduct. Vừa đến nơi là tôi đã phải chạm chén với cái thằng mà tôi ghét nhất trong Elden Ring. Thời thằng này đi đâu cũng gặp. Ở cái lần đánh bại này tôi nhận được một cái khiên. Tôi liền trang bị cái khiên này vô. Đây là cái dáng của tôi khi cầm cái khiên này. Trông cũng gì và này nọ đấy chứ, cũng được. Nhưng mà để gọi là xách cái khiên này đi chiến đấu thì tôi thấy là nó cũng không ổn. Nói chung là tùy người chơi à. Xong rồi ta bắt đầu chạy sâu vào bên trong. Rẽ phải sang đây. Lại là một trong số những thằng mà tôi ghét nhất trong Elden Ring. Mặc dù là nó không thấy mình nhé, nhưng mà tôi thì lại đang muốn test thử cái khiên này để coi là nó như nào. Cho nên là tôi sẽ cầm cái khiên này vô để tôi trảng nhau với nó. Có thể đỡ được này. Còn về vấn đề sát thương thì tôi thấy cái khiên này nó không ổn cho lắm. Nhưng mà cái khiên này khá ngầu trong cái việc mà vừa có thể đỡ được mà vừa có thể đam được luôn. Nhưng mà có điều nó hơi chậm. Đang đánh nhau thì có 3 thằng cây tăm không biết từ đâu nó chạy ra. Tụi này chơi kiểu số lượng áp đảo này, rất chi là phiền phức các bạn à. Do là đang cầm cái khiên hơi quèn cho nên là đam đánh cũng không được bao nhiêu. Thêm cái thằng mà tôi ghét nhất nó chỏ mặt vô, thành ra là tôi cũng bỏ chạy. Trong lúc chạy thì tôi thấy có một cái con bọ hung này. Những cái con bọ hung ấy nó rất là hữu ích ở trong Elden Ring. Sau khi giết nó ta nhận được một cái skill và tôi tiếp tục đập luôn cái thằng ở đây. Vừa quay trở lại thì tôi gặp cái thằng cầm khiên. Thằng này tôi xử cái một. Tiếp theo là cái thằng mà tôi ghét nhất này. Thằng này thì tôi phải mạnh tay hơn chứ không nương tay được. Sau khi xử xong cái đám ấy ta tiếp tục chạy sâu vào bên trong. Trong lúc tôi đi thì bắt gặp một người đang ngồi khuỵu xuống đất và đang ôm đầu, nhìn trông rất là bất cần đời. Tôi tiến tới để nói chuyện và người này không hề nói gì cả. Lúc này tôi mất kiên nhẫn cho nên là tôi đã cố ý gây sát thương lên nhưng mà lại không được. Wow, cái thằng ngồi ở đây nó có một cái lớp khiên bảo vệ này. Tôi mặc kệ và bắt đầu tiến tiếp vào bên trong đây. Đập vô mặt mình đấy chính là một cái thác nước, trông rất là mát mẻ. Ô khoan, nhìn kỹ là một xíu ta thấy có một cái con gì đấy nó đang đậu ở trên này nè. Tiến vào thêm một chút nữa thì con đấy nó nhảy xuống. Nhìn là biết cái sự xuất hiện của con này là không có gì nó tốt lành rồi.
chiêu chiêu đánh với con này thì bỗng dưng có thêm con thứ hai xuất hiện. Vì thế lúc này tôi không còn chiêu nữa, tôi tập trung dồn hết toàn bộ công lực để xử nhanh gọn cái con thứ nhất. Sau khi đánh bại hai thằng này, ta nhận được hai món vũ khí, một cây kiếm và một cây kiếm hai đầu. Cái đầu tiên có một cái chiêu rất là đặc biệt, đấy chính là cái chiêu đập xuống và sẽ có một cái tia nó tỏa ra từ cây kiếm của mình, rất là phù hợp cho những ai mà đánh từ xa. Cây kiếm thứ hai đấy chính là cây kiếm hai đầu. Cây này thì mình sẽ đánh theo kiểu tối ưu hai đầu của cây kiếm luôn, vì thế là nhìn nó sẽ kiểu nó hơi múa múa ấy. Kiểu vậy. Nói chung là cây này múa đẹp á. Bây giờ ta sẽ tiến về phía cái thác nước này, lấy cái điểm checkpoint ngay đấy. Đấy, phía kia anh em có thể thấy là có một cái quan tài đấy. Bây giờ mình sẽ vào bên trong cái quan tài này và đánh một giấc cho đến khi nào tới nơi thôi. Sau khi mà đã chui vào bên trong, quan tài này bắt đầu hiện lên những cái dấu ấn trông rất là kỳ lạ, và dần dần quan tài này sẽ đưa chúng ta đi lên một cách rất là nhẹ nhàng, chứ không giống như những cái quan tài trước đó nha. Thề những cái quan tài mà nó nằm ở trên đỉnh của cái thác nước ấy, mình chui vô xong rồi cái quan tài nó sẽ đẩy cho mình rớt xuống dưới, rồi cảm giác chả khác gì tra tấn giấc ngủ. Nhưng mà lần này thì nó chill hơn, chill lắm các bạn à. Sau một hồi thì chúng ta cũng đã đến nơi. Tôi tỉnh dậy và bước chân ra khỏi cái quan tài. Lúc này chúng ta đã có mặt ở Deep Root Deep. Vừa đặt chân đến đây, tôi lấy ngay cho mình cái điểm checkpoint ở gần đấy, mở bản đồ lên. Đấy thì đây là cái vị trí mà tôi đang ở này. Nó cách xa hoàn toàn so với cái vùng Nocron Eternal City nhé. Sau một giấc ngủ mà mình đã có thể đi xa được đến thế, hay thật. Trong lúc mình đang lang thang thì mình đã bắt gặp một thứ rất là quen thuộc. Sinh vật này tên là Earth Tree Avatar. Thường thì mấy con này nó sẽ canh gác ở dưới cái gốc cây Mino Earth Tree, nhưng mà không biết sao tự nhiên con này nó lại lạc ở dưới đây. Tôi đã quá quen với con này rồi. Lăn về phía trước, tôi tấn công liên tiếp vào cái con này. Sau đấy nó sẽ nhảy lên và tiếp đất thật mạnh, khiến cho mọi thứ bị rung chuyển. Nhưng mà chỉ vậy thôi. Tôi tiếp tục xả tơ vô người nó. Lần này thì nó chịu hồi ra những cái tia vàng, nhưng mà tôi né cái một anh em à. Tiếp tục là nó sẽ đập một cú thật mạnh tới. Ta cứ lăn về phía trước là sẽ né được thôi. Lúc này nó quét nhà ra đằng sau nè. Tôi bất ngờ quá né không kịp, và rồi tôi kết thúc nó bằng cái chiêu nhả tơ này. Cái chiêu nhả tơ này nó mạnh vãi. Đến giờ tôi mới biết tại sao những cái con bọ nhả tơ nó phiền phức, tại vì cái chiêu này của nó quá bá. Sau khi tiêu diệt cái con Earth Tree Avatar xong, chúng ta sẽ nhận được cái cây vũ khí của nó. Ôi, lần này là cây vũ khí nha. Mỗi lần mình đánh cái con Earth Tree Avatar này ở dưới cái gốc cây Mino Earth Tree á, mình chỉ nhận được cái Crystal Steel thôi. Nhưng mà không ngờ lần này là mình nhận thẳng luôn cái cây vũ khí của nó. Ôi, thì là tuyệt vời nha. Cây này khá nặng nhá. Tôi cảm giác là cái cây này đánh rất là nặng luôn ấy. Bản thân tôi thì không có phù hợp với những cái cây vũ khí nặng, nhưng những cái cây này thường sẽ phù hợp cho cái việc mà mình đi farm quái. Ví dụ trên đường đi mà mình gặp nhiều quái quá thì mình có thể sử dụng cái cây này để gọi là clear nhanh nhất. Còn mà cầm cái cây nặng này đi đánh boss thì thôi nhé. Tôi không quen. Nhưng mà tôi biết là ngoài kia vẫn có một số người quen xài những cái cây vũ khí nặng để đi đánh boss. Nhưng mà tôi thì không thuộc vào cái top đấy. Nhân tiện thì cái khu vực ở dưới đây là một khu vực ngầm với cảnh quan tăm tối, bị bao phủ bởi rễ cây khổng lồ và nước. Các tán cây khổng lồ và cành rễ đang xen tạo nên một môi trường phức tạp và dễ bị lạc lối. Khu vực ở dưới đây có một không khí u ám và huyền bí, với nhiều dấu vết của các nền văn minh cổ đại bị lãng quên. Những di tích và tàn tích rải rác khắp nơi cho thấy rằng Deep Root Deep từng là một nơi thờ phụng, hoặc là một phần của một cấu trúc lớn hơn liên kết với các nền văn minh đã mất. Thì đấy là lịch sử bối cảnh của cái vùng Deep Root Deep này. Bây giờ ta cứ việc bám vào cái cành cây này để đi thẳng lên trên cái thác nước kia. Trên đường đi chúng ta phải cẩn thận những cái con trâu nó núp ở trên cái tòa tháp và phun lửa xuống. Khi mà đã lên đủ cao, chúng ta sẽ nhảy sang bên đây và lấy ngay cái điểm checkpoint này. Đấy,
Cái vị trí hiện tại tôi đang đứng là ngay đây. Sau đấy ta sẽ tiến vào bên trong cái rễ cây khổng lồ này. Bên trong đây là một cái khu vực khá rộng, xung quanh đều được bao quanh bởi những cái rễ cây khô cằn, và phía trước mặt tôi là một cái thứ gì đấy nó khá là lớn. Tôi liền chạy lại gần để quan sát cho kỹ hơn, nhưng mà nói thiệt thì cho dù có nhìn kỹ đến mấy thì tôi cũng không thể nào nhìn ra được thứ này là gì. Tôi đang phân vân suy nghĩ xem hình thù của thứ này tượng trưng cho cái gì, thì bỗng có một cái linh hồn chiến binh xuất hiện. Xung quanh tôi bây giờ là bị bao bọc bởi một cái kết giới màu trắng, không thể thoát ra được, cho nên là chúng ta sẽ chiến đấu với cái linh hồn này để mong rằng là có thể thoát ra được khỏi đây. Lúc này tưởng chừng như là trận đấu đã kết thúc, cho đến khi cái linh hồn thứ hai xuất hiện. Sau khi tiêu diệt cái linh hồn thứ hai xong thì lúc này mọi thứ nó vẫn chưa kết thúc. Tôi đang phân vân thì bỗng dưng có 3 thằng nó xuất hiện cùng một lúc, và thế là cuộc chiến đã trở nên căng thẳng hơn. Sau khi đánh bại 5 linh hồn chiến binh thì mình nhận được một cái skill. Cái skill này tên là Fear Smith. Tôi tiện tay lấy luôn cái điểm checkpoint ngay đây. Lúc này để mà gặp được cái con rồng Fortisat thì mình cần phải làm một số chuyện ấy. Đầu tiên chúng ta sẽ quay trở lại cái họ bàn tròn để tìm gặp một người khá là quan trọng. Đấy chính là Fear. Cô ấy ở trong một cái căn phòng gần cái chỗ mà mình rèn vũ khí ấy. Mình sẽ chạy vô và tiếp cận với cô ta. Lúc này cô ấy hỏi tôi một câu hỏi khá sốc: anh có muốn được tôi ôm không? Tôi nghe xong cũng hoang mang, nhưng mà chả hiểu sao vì lòng tham nào đấy lại đồng ý. Ai mà chả muốn được ôm. Khi ôm, cô ta nói với mình rằng là mình là một con người ấm áp, và sau đấy Fia sẽ trao cho mình một món đồ gọi là Bardachin Blessing, nhưng điều này sẽ giảm 5% tổng số máu của mình cho đến khi mà mình sử dụng cái vật phẩm này. Trong lúc đang ôm, Fia chia sẻ rằng cô ấy là một người bảo vệ các thi thể, và cô ấy mang trong mình một bí mật liên quan đến việc hồi sinh một người rất quan trọng. Nhiệm vụ của cô ấy liên quan đến việc tìm kiếm Ray Rune of the Unborn để thực hiện kế hoạch này. Nếu tôi đoán không lầm thì cái người quan trọng mà Fia muốn hồi sinh đấy chính là Godwin. Nếu mà các bạn đã xem video trước thì mình đã từng đề cập đến cái vấn đề những á thần ở trong Elden Ring bao gồm có những ai và dòng dõi của những á thần ấy như thế nào. Như chúng ta cũng đã biết, Godwin the Golden là một trong những người con của nữ hoàng Marika, và Radagon là một trong những anh hùng nổi tiếng nhất của thời đại trước khi Elden Ring bị phá vỡ, và ông được biết đến với cái tên Prince of Death, hoàng tử tử thần. Và Godwin là người đầu tiên trong lịch sử bị giết chết theo một cách đặc biệt. Ông bị ám sát trong sự kiện Night of the Black Knight, đêm của những con dao đen, khi một nhóm sát thủ được trang bị những con dao được cường hóa bằng sức mạnh của Rune of Death đã giết ông. Tuy nhiên, Godwin không thực sự chết hoàn toàn, mà thay vào đó chỉ có linh hồn của ông bị tiêu diệt. Thân xác của ông vẫn tồn tại và trở thành một thực thể sống nhưng không có linh hồn. Cho các bạn nào chưa biết, nữ hoàng Marika và Radagon có 3 người con. Đầu tiên thì Malenia sinh ra đã bị nhiễm lời nguyền Scarlet Rot, khiến cho cơ thể bị mục nát, thậm chí là bị ăn mòn luôn cả mắt. Còn Miquella dính phải một cái lời nguyền, đấy chính là cơ thể không bao giờ có thể lớn hơn được, mãi mãi sẽ là trong hình dáng của một đứa trẻ.
còn Godwin sinh ra không bị nhiễm một cái lời nguyền nào cả, nhưng mà lại bị ám sát. Đấy thì như các bạn cũng biết là Godwin bị ám sát và chỉ chết đi cái phần linh hồn thôi nhé, còn cái phần xác thì nó vẫn còn. Thân xác của Godwin nằm ở khu vực Deep Root Deep, nơi mà rễ của cây SG kết hợp với cơ thể của ông tạo nên một thực thể mới. Mọi người có nhớ cái khúc mà mình đánh với mấy thằng linh hồn chiến binh không? Trước cái khúc đó là mình có quan sát một cái thứ nó rất là to và nó bị bao phủ bởi những cái rễ cây, thì bây giờ tôi mới biết là cái đấy là xác của Godwin. Nhưng mà tôi nói thiệt, tôi nhìn kiểu gì cũng không thể nào nhìn ra được cái đấy là cái gì, hoặc là một cái xác không nhìn ra được, mà đến giờ mới biết đấy là xác của Godwin. Bây giờ ta sẽ tiếp tục với mối quan hệ của Fia và Godwin. Fia muốn hồi sinh Godwin để khôi phục lại một trạng thái cân bằng giữa sự sống và cái chết mà cô tin là cần thiết cho thế giới. Tiếp theo là số phận của Fia. Fia sinh ra đã là một Deathbed Companion. Nhiệm vụ của Fia là nằm cạnh những người đã chết để hút lấy sức sống cuối cùng của họ và giúp linh hồn của họ có thể yên nghỉ một cách bình an. Điều này đã dẫn đến mối quan hệ của cô với Godwin, người mà cô tin rằng vẫn còn mắc kẹt giữa sự sống và cái chết sau sự kiện Night of the Black Knight, và đồng thời Fia dường như bị cuốn hút bởi số phận của Godwin và mong muốn hồi sinh ông để hoàn thành nhiệm vụ của mình như một Deathbed Companion. Cô muốn khôi phục lại linh hồn cho Godwin và mang lại sự cân bằng cho thế giới thông qua sự kết hợp giữa sự sống và cái chết. Mối quan hệ giữa Fia và Godwin có thể được hiểu là mối quan hệ giữa một người bảo hộ và linh hồn cần sự trợ giúp để đạt đến sự giải thoát cuối cùng. Sau khi nói chuyện với Fia xong, tôi quyết định sẽ giúp cô thực hiện cái nghi lễ ấy, nghi lễ hồi sinh Godwin the Golden, và tạo ra một thứ đấy chính là Mending Rune of the Death Rings. Đầu tiên ta sẽ đi thu thập cái thứ được gọi là Scourge of Death. Ở video trước mình đã từng thu thập cái món này rồi. Cái món này nó cũng liên quan mật thiết đến nhiệm vụ của công chúa Ranni, thành ra là mình phải chấp nhận làm một nửa nhiệm vụ của công chúa Ranni để cô đưa cho ta cái đồng hồ cát, và ta sẽ cầm cái đồng hồ cát ấy đi đến cái tòa tháp cao chọc trời, sử dụng cái đồng hồ cát ấy để đảo ngược cấu trúc bên trong cái tòa tháp đó lại. Từ cái tòa tháp ấy chúng ta sẽ băng qua một cái cây cầu để đi đến cái tòa tháp chính nơi đang cất giữ cái Scourge of Death. Khi mà đã có trong tay cái Scourge of Death rồi đấy, ta sẽ tiến hành cái sự kiện mang tầm lịch sử, đấy chính là đốt cây SG. Nếu mà các bạn đang làm một số nhiệm vụ phụ của những con NPC ấy, mà các bạn tiến hành cái việc đốt cây SG ấy, thì lúc này ấy, những cái nhiệm vụ phụ của những con NPC nó sẽ bị xung đột. Sau cái sự kiện mà mình đốt cây SG thì lúc này Fia đã di chuyển đến nơi mà sẽ tiến hành nghi lễ, đấy chính là Deep Root Deep. Ngay tại cái chỗ mà mình phát hiện ra xác của Godwin ấy, đấy sẽ là nơi nghi lễ bắt đầu. Lúc này ta đi đến bên Fia và cô nói với ta rằng thời điểm để bắt đầu nghi lễ đã sẵn sàng, và cô yêu cầu mình phải bảo vệ cô trong quá trình này. Cô lập tức ôm lấy tôi và nói rằng cho dù sau này có chuyện gì thì hãy sống cho thật tốt nhé. Sau đấy ta sẽ dịch chuyển lại cái vị trí này và tiến đến bên Fia nhằm bảo vệ cô trong lúc đang thực hiện nghi lễ.
Sau khi mà đánh bại cái con rồng Fortisat này, ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của nó. Và cho các bạn nào chưa biết, cái cuộc chiến mà mình vừa mới trải qua nó diễn ra hoàn toàn là trong mơ. Lý do cho cái sự xuất hiện của con rồng Fortisat, tại vì hồi xưa con rồng này đã có mối liên hệ sâu sắc với Godwin. Linh hồn của anh không được yên nghỉ mà bị mắc kẹt trong thế giới sống. Vì tình cảm gắn bó và lòng trung thành với Godwin, cho nên con rồng Fortisat đã cố gắng cứu linh hồn của anh khỏi sự nguyền rủa và sự một rủa từ Rune of Death. Con rồng này đã đi vào giấc mơ của Godwin để chiến đấu chống lại lời nguyền và bảo vệ linh hồn anh. Tức là vai trò của con rồng này là sẽ bảo vệ linh hồn của Godwin, cho nên nó sẽ không phân biệt được đâu là đồng minh, đâu là kẻ địch. Chỉ cần bất kỳ ai mà xâm phạm vào giấc mơ của Godwin là con rồng này nó sẽ chặn đường mình. Vì thế khi mà Fia thực hiện nghi lễ hồi sinh Godwin thì con rồng Fortisat xuất hiện như một thử thách cuối cùng để bảo vệ Godwin khỏi những ai muốn can thiệp vào sự tái sinh của anh. Sau khi mà mình đánh bại được con rồng Fortisat, đồng thời cũng đã giúp cho Fia hoàn thành được nghi lễ. Nhưng mà cái điều tiếc nuối nhất ở đây đấy chính là Godwin không thực sự được hồi sinh. Tuy là nghi lễ hồi sinh Godwin của Fia không thành công như cô mong muốn, nhưng mà cô đã thành công trong việc tạo ra Mending Rune of the Death Rings, tượng trưng cho sự hòa hợp giữa sự sống và cái chết. Cái lời chia tay cuối cùng mà Fia nói với mình đấy chính là: bây giờ chương cuối cùng của câu chuyện của tôi đã được viết, vì vai trò của tôi đã được hoàn thành. Mong rằng bóng tối sẽ ban cho anh sự nghỉ ngơi như nó đã ban cho tôi. Vậy là cuối cùng Fia đã xuống mồ cùng với Godwin. Mà đồng thời cái nhiệm vụ của Fia cũng sẽ mở ra cho mình một cái ending mới ở trong Elden Ring. Nhưng mà đây đang là kỷ nguyên của Mizet rồi, cho nên là thôi tạm gác nó qua một bên. Vậy là chúng ta đã thành công chinh phục được con Hu và con rồng Fortisat. Ở ngày thứ ba tôi sẽ tìm đường đi đến nơi mà thằng Mod đang trú ngụ. Đồng thời cái khu vực của thằng Mod cũng chính là nơi sẽ đưa mình sang DLC. Mặc dù biết là khu vực của thằng Mod cũng nằm ở dưới thế giới ngầm, nhưng mà hiện tại các khu vực ở dưới đây không có một cái đường nào để dẫn đến cái chỗ của thằng Mod. Thành ra là mình sẽ đi một cái đường khác ở vùng đất bên trên. Đầu tiên mình sẽ quay trở lại cái nơi mà đã từng dẫn mình đến chỗ của Malenia. Sau đấy ta sẽ đi đến cái vị trí này ở trên bản đồ. Ở vị trí mà tôi đánh dấu sẽ có một thứ giúp cho ta đi đến được khu vực của thằng Mod. Sau khi xem bản đồ xong thì tôi lập tức dịch chuyển đến nơi mà mình đã đề cập trước đó. Từ cái vị trí mà mình vừa mới dịch chuyển đến, tôi kêu ngựa và chạy thẳng về hướng nam, nơi mà mình đã đánh dấu trước đó. Do là khí hậu ở trên cái vùng này nó hơi khắc nghiệt, cho nên là ngày đêm lúc nào cũng có bão tuyết. Trong lúc tôi đang đi thì bỗng dưng con ngựa của tôi nó biến mất và lập tức có một con sói nó chạy từ trong góc ra. Tôi nhanh tay lăn về phía trước và đã né được cú cạp của nó. Xong rồi tôi cho nó một cái bạt tay và nó liệm luôn. Tôi nhìn thấy bóng dáng của một thằng nào đấy và lúc này tôi chợt nhận ra là lý do mà con ngựa mình biến mất là vì mình đã đi vào cái vùng của những đứa như này. Trong lúc đánh nhau tôi không thể nào tập trung được vì có cái con gấu nó cứ đứng ở phía xa kia nó nhìn tới, và tôi sợ rằng trong lúc mình đang đánh nhau thì con gấu đấy lao tới và vồ lấy mình. Khi mà tôi đánh bại thằng này thì đồng thời con gấu nó cũng đã tới. Ít ra thì mình cũng đã kết thúc được thằng này và nhận đồ của nó. Sau một hồi phi ngựa băng qua cái cơn bão tuyết ấy thì cuối cùng tôi cũng đã gần đến. Cái chỗ này nó nằm ở ngoài rìa sát vách núi. Và khi đến nơi chúng ta sẽ thấy ở đây có một cái cổng dịch chuyển. Để tôi mở bản đồ lên cho mọi người biết là tôi đang ở đâu. Cái chỗ đấy nó nằm ở đây này. Hơi lạ so với cái chỗ mà tôi đánh dấu, nhưng mà không sao. Mọi người thấy ở phía dưới chân của cái cổng dịch chuyển này là một cái vũng máu, và cái câu chuyện của thằng áo thần này nó sẽ liên quan một chút đến máu. Ta tiến vào bên trong cái cổng dịch chuyển này và nó sẽ đưa ta đến một cái hang rất là tối. Tôi liền mở đèn lên và đi thẳng về phía trước, chỉ mong rằng là sẽ có một cái tia sáng nào đấy nó chiếu vô mặt mình. Cuối cùng thì chúng ta cũng đã đi đến Morrowind Palace. Cái tên Palace nghe hơi san nha. Nhân tiện thì đây là khu vực của thằng Mod đang trú ngụ đấy, và nó ở trên kia kìa. Bây giờ việc của mình sẽ là đi tìm đường đến chỗ đấy. Bây giờ ta sẽ ôm tường đi về phía bên trái, sau đấy là nhảy xuống hai cái mỏm đá này. Nhớ là nhảy từ từ thôi chứ đừng có nhảy thẳng xuống, mất máu đấy các bạn. Khi tiếp đất ta chạy đến cái điểm checkpoint trước mặt và lấy nó một cách trọn vẹn. Từ vị trí checkpoint ta chạy thẳng về cái hướng này. Trên đường mình đi bắt gặp những cái con gì tụi nó đang ngủ rất là đông ở đây này. Nếu mà các bạn muốn thì có thể đánh thức nó dậy nhé, nhưng mà tụi này cực kỳ phì nhớ. Nếu mà đánh thức tụi nó dậy là trên người tụi nó sẽ mọc gai trông như một con nhím và sẽ lăn về phía mình như một trái banh, tốc độ ngang với con ngựa mình luôn. Tôi cố gắng phi ngựa thật nhanh để chạy thoát khỏi bọn chúng. Ở cái đoạn nước máu này ta cứ đi thẳng về phía trước. Từ lúc mà mình đặt chân đến đây đi đến đâu cũng là máu hết. Chút nữa mình sẽ giải thích sau. Sau đấy ta cứ đâm thẳng về cái khu vực mà có nhiều cây phía trước mặt mình đấy. Đang đi thì tôi thấy có một cái bộ xương khổng lồ xuất hiện. Sự tò mò bên trong tôi vùng lên, tôi lập tức nhảy xuống ngựa để quay lại xem. Lúc này tôi mới chợt nhận ra là cái bộ xương ấy không hề xuất hiện một cách tự nhiên, mà nó được triệu hồi bởi tên này. Vừa nói dứt câu cái
thằng màu đỏ nó lăn tới mình, nhưng mà nhờ có kinh nghiệm chiến đấu nhiều năm, một cái bạt tai là thằng này chết liền. Sau khi mà xử xong cái thằng màu đỏ thì tôi quay lại, cái bộ xương nó đã biến mất. Ấy thì như tôi đã nói là cái bộ xương ấy được triệu hồi lên từ cái thằng đấy, và khi thằng đấy chết, bộ xương đồng thời cũng sẽ biến mất. Lúc này tôi tiến sâu vào bên trong khu rừng thì cái bộ xương thứ hai lại xuất hiện. Lúc này tôi đã có cơ hội để đánh nhau với cái bộ xương này. Tôi tấn công dồn dập vào cái khu vực cột sống. Đánh nhau một hồi xong thì cái thằng màu đỏ kia nó chạy tới để đánh tôi. Thế là tôi đã mất cơ hội để có thể đánh bại được cái thằng bộ xương. Mặc dù biết chỉ cần giết thằng màu đỏ là chúng ta đã thành công giết được thằng bộ xương. Đi dần dần về sau thì cũng liên tục là có những thằng màu đỏ nó triệu hồi cái bộ xương kia ra. Và buồn cười nhất đấy chính là cái bộ xương khi được triệu hồi ra lại đi cắn chủ của mình. Tôi cũng biết làm sao nữa. Tụi này ảo lắm. Nói chung là ta cứ đi về phía cuối con đường cho đến khi mà thấy cái vật này. Sau đấy là quẹo trái, chúng ta sẽ thấy được cái đường đi lên cung điện của Á Thần Mod. Bây giờ chúng ta sẽ đi lên từng những cái bậc thang này và sẽ thấy có một cái điểm checkpoint. Tôi lấy ngay cái điểm checkpoint này. Bây giờ mình cứ đi tà tà là mình sẽ đến được chỗ của thằng Á Thần Mod. Lý do mà tại sao cái vùng đất Mod Wind Valley này lại đẫm máu đến vậy? Đầu tiên là do nghi thức và tôn giáo của Mod. Mod được biết đến là Lord of Blood, chúa tể máu, đã xây dựng một tôn giáo xung quanh máu, nơi ông ta và những tín đồ của mình thực hiện các nghi lễ máu để thăng tiến sức mạnh. Máu được coi là nguồn gốc của sức mạnh và năng lượng đen tối trong tín ngưỡng này, và đồng thời những cái nghi lễ ấy được diễn ra tại cái vùng đất Mod Wind Valley và khiến máu đã chảy tràn ngập mặt đất và các cấu trúc xung quanh. Đồng thời thì máu đã trở thành một phần tự nhiên của khu vực do hàng thế kỷ thực hiện các nghi thức liên quan đến máu. Theo thời gian, máu đã tích tụ và thấm vào đất, biến toàn bộ Mod Wind Valley thành một vùng đất đẫm máu và nguy hiểm. Đấy là lý do tại sao mà khi mà mình đi qua những cái khu vực nước hay là này nọ là lúc nào nó cũng đẫm máu hết. Để sau một hồi nói chuyện thì chúng ta đã gần đến rồi đấy. Bây giờ ta cứ tiến thẳng về phía trước. Ở phía đằng kia nguyên một đám tụi nó đang tiến hành nghi lễ. Tốt nhất là tôi nên đi khẽ thôi để tránh va chạm. Bây giờ ta sẽ tiến vào cái thang máy này và đi lên. Sau khi mà mình lên tới nơi thì phía đằng sau mình đấy chính là cung điện của Mod. Đi vào bên trong thì chúng ta đã vào cutscene. Mở đầu cutscene sẽ là cái thứ giúp cho ta bước sang DLC. Cái thứ bên trong chiếc kén ấy đấy chính là Miquella, anh em song sinh với Malenia. Tại sao Miquella lại ở bên trong chiếc kén này và đặc biệt hơn lại ở cùng với tên Mod? Theo như tôi được biết thì Mod với tham vọng quyền lực đã bắt cóc Miquella cùng với cái kén này, hy vọng rằng bằng cách nào đó ông có thể kiểm soát và khai thác sức mạnh của Miquella để xây dựng một đế chế máu của riêng mình. Đồng thời cái kén đại diện cho sự mơ hồ và tiềm ẩn về số phận của Miquella. Bàn tay của Miquella thò ra khỏi kén như một biểu tượng của sự bất lực và vẫn bị mắc kẹt trong tình trạng giữa sự sống và cái chết, giữa lời nguyền và sự tái sinh. Và cái điều may mắn ở đây là tên Mod chưa hoàn toàn thành công trong việc thức tỉnh và kiểm soát Miquella. La lịch của Mod là con của Godfrey và nữ hoàng Marika. Tuy nhiên ông bị loại trừ và trở thành một kẻ dị biệt, quyết định xây dựng đế chế máu tại Mod Wind Valley. Ở phe 1 khi mình đang đánh với thằng Mod thì hắn sẽ khắc ấn lên người mình, tổng cộng là 3 ấn, cho đến khi mà tên Mod cảm thấy tính mạng mình đang bị đe dọa thì hắn sẽ hét lên và lúc này hắn sẽ kết ấn và gây một lượng lớn sát thương lên mình. Cái này không thể né được, lúc này chỉ có hồi máu mới cứu được mình thôi các bạn à, chứ có lăn lộn núp góc này núp góc kia cũng không ăn thua đâu. Phạm vi sát thương của cái nghi lễ nó bao hết luôn cái cung điện này. Đồng thời mình bị mất máu và tên Mod cũng hồi máu. Mình mất bao nhiêu máu thì hắn hồi bấy nhiêu máu, tổng cộng 3 lần nhé. Tôi mà nói chuyện trong lúc chiến đấu này chứng tỏ rằng là tôi chết rồi đó.
Sau khi mà đánh bại chúa tể máu thì chúng ta nhận được một mảnh cổ nhẫn và một cái hồi ức của tên đấy. Vậy là chúng ta đã chinh phục hết toàn bộ những con boss ở trên cái vùng đất Land Between này. Thế là bây giờ sẽ không còn kẻ nào có thể lật đổ được cái ngai vàng của mình nữa. Cho nên là bây giờ tôi sẽ bước sang vùng đất mới và tìm kiếm cho mình những thử thách khó hơn và bùng nổ hơn. Nhân tiện thì cái bà chị đứng kế bên mình tên là Leda, mặt hơi bị xinh, nhưng mà tôi không biết tại sao lại đội cái mũ đấy vô, làm mất đi cái vẻ đẹp tự nhiên của mình. Bà chị Leda hơi bị xinh luôn ấy. Bà chị này là một trong số những người được Miquella dẫn đường và hỏi mình rằng có đang được dẫn đường bởi Miquella không. Tôi im lặng và không nói gì. Sau khi mà chạm vào cánh tay của Miquella thì tôi đã được đưa đến một cái vùng đất mới. Nhưng mà khoan, mình đang ở trong hang động mà. Đây chính là vùng đất Shadow of the Earth Tree, hay còn được gọi là vùng đất bóng tối. Vừa đặt chân vào đến đây thì tôi đã thấy ngay là màu sắc nó có một cái sự thay đổi, trông nó u ám hơn, mang lại cho tôi cảm giác lạnh lẽo. Chứ thời mà còn ở bên cái vùng kia là màu sắc nơi nào nơi đấy, lúc nào nó cũng tươi tắn hết. Đây là lần đầu tiên tôi đặt chân sang cái vùng đất này, vì thế trước mắt là mình sẽ đi kiếm một cái gì đấy để thử sức trước, xem coi là mình có đủ sức để chơi ở bên cái vùng này không. Sau một hồi thì tôi thấy có một tên có vẻ là xứng tầm với mình này. Lúc mà tới gần tôi mới phát hiện ra là thằng này nó rất là to. Kích thước của thằng này chắc phải ngang tầm cái thằng khổng lồ mà mình đã từng đánh ấy. Vừa tới thì hắn đã shoot ngay những cái tảng đá lửa vào tôi, nhưng mà tôi đã né được. Lúc này nó đang vận sức để dặm một cú thật mạnh xuống đất này. Tôi nhảy lên và đã né được cái đòn ấy. Xong rồi tôi lao tới chân trái của hắn thì cả hai chân lúc này đã rực cháy mạnh. Tên này dồn hết sức để nhảy lên cho đến khi đáp xuống là một cái vụ nổ rất là hoành tráng. Đồng thời thì tôi đã mất hết 70% máu, gần như là máu tử. Lúc này tôi mới chợt nhận ra là sát thương của những con khổng lồ bên DLC là cực kỳ cao. Sang hiệp 2 thì tôi quyết định sẽ triệu hồi thằng đệ của mình, tại vì cái thằng này nó rất là trâu, đồng thời sát thương của nó cũng rất là cao nữa. Tôi vừa đặt chân qua vùng đất DLC là đã gặp phải một cái thằng cực kỳ khó nhằn rồi, vậy là chứng tỏ rằng là cái độ khó bên cái vùng đất này nó sẽ khó hơn nhiều so với cái vùng đất mà tôi đang thống trị. Khó lắm các bạn à. Đây là cái lúc mà tôi đang tấn công dồn dập nó này, và mọi người xem máu của nó mất bao nhiêu. Phải chăng là rất ít. Nó giống như cái việc mà mình đang đấm một cái khúc gỗ ấy, nó lại bắt đầu sử dụng cái chiêu nhảy lên và dậm xuống. Tôi lập tức chạy nhanh ra xa và nằm một đống. Nhưng mà sau một hồi đánh với thằng này thì tôi chợt nhận ra là mình chỉ cần đứng dưới háng nó mình đánh là ok. Mình sẽ dễ tránh cái đồ mà nó bắt mình rồi bỏ vào bên trong. Còn cái chiêu mà nó dậm một chân xuống thì chiêu đấy mình chỉ cần timing nhảy lên là né được. Còn mà nó sử dụng cả hai chân và nhảy lên và dậm xuống ấy, lúc đấy thì chỉ có timing phải gọi là rất chuẩn thì mới có thể lăn để né được cái vụ nổ ấy. Trung bình đánh con đấy hết 10 phút và ta sẽ nhận được một cái Furnace Vishay. Món này dùng để ráp đồ ấy, chế tạo ra một cái bình và mình sẽ dùng cái bình ấy để ném lên trên đầu nó. Nếu mà xét về kích thước thì mình phải đứng ở một cái chỗ phải gọi là cao hơn nó mình mới ném xuống đầu nó được. Và đấy là cái màn mở đầu cho DLC Elden Ring. Rất chi là khó, thậm chí là nó còn khó hơn nhiều so với cái vùng ở bên kia. Và mục tiêu của mình ở bên cái vùng đất này đấy chính là đi chinh phục hết toàn bộ những con boss quan trọng. Trong số đấy thì sẽ có những con nó rơi ra cái mảnh hồi ức cho mình. Và chắc chắn trong cái chuyến hành trình này của tôi sẽ không thiếu cái việc mà mình đi săn rồng. Nếu mọi người đã xem video trước thì mình đã từng săn một cái con rồng. Cái con rồng đấy nó tên là Placidusat, là chúa tể của những loài rồng. Và ở bên cái vùng này mình sẽ được đi đánh với một cái con rồng đã từng là kẻ thù của cái con rồng chúa kia. Ôi, nghe có hấp dẫn không chứ nhờ. Và cái đích đến của mình đấy chính là Miquella. Tại vì nhân vật chính ở bên cái vùng này đấy chính là Miquella. Mục tiêu đầu tiên của mình sẽ là con boss Divine Beast Dancing Lion, hay còn được gọi là vũ điệu sư tử. Ôi, lần đầu tiên nghe cái vũ điệu sư tử ấy. Bây giờ chúng ta sẽ di chuyển đến phía cái cổng khổng lồ này. Và ở gần cánh cổng đấy có một cái điểm checkpoint. Tôi tiện tay lấy luôn. Và cô gái đứng ở gần đó chính là cận vệ của Miquella.
về sau thì kiểu gì mình cũng phải đánh thôi. Và đằng sau cô gái này có một thứ rất là quan trọng mà chúng ta cần phải lấy. Đấy chính là Scaduchi. Cái cục đá Scaduchi này rất là quan trọng, tại vì nó sẽ giúp tăng thông số sức mạnh của mình lên. Nào là tăng sát thương, tăng phòng thủ và một vài cái chỉ số khác. Như các bạn cũng đã biết là cái chỉ số sát thương và phòng thủ của những con quái và con boss ở bên cái vùng này nó rất là cao. Vì thế chúng ta phải đi thu thập những cái Scaduchi này thì mới có thể chống chọi được những cái thế lực hùng mạnh ở bên cái vùng này. Nói chung là nó sẽ đỡ áp lực hơn ấy và tiết kiệm được cho mình một chút thời gian. Ngay tại vị trí mà mình nhặt cái Scaduchi là một cái Mikula Cross. Nói đơn giản là một cái biểu tượng và Mikula sẽ để lại một cái lời nhắn ở đấy. Và cái lời nhắn ấy chính là ta bỏ lại đây phần thịt đầu tiên của cơ thể mình. Chỉ như vậy thôi. Từ lúc mà tôi đặt chân qua đến đây tôi đã quên mất một việc rất là quan trọng. Đấy chính là đi thu thập những cái tấm bản đồ của cái vùng đất này. Cho nên là bây giờ mình sẽ quay trở lại cái khu vực mà mình đã đánh với cái con người lửa khổng lồ để lấy cái tấm bản đồ ở gần đó. Sau khi đến nơi và lấy cái tấm bản đồ này đó, thì chúng ta đã nhìn thấy được một nhánh nhỏ của cái vùng đất này. Cái việc mà đi thu thập những cái tấm bản đồ này nó cũng nằm trong cái list những việc quan trọng mà mình cần phải làm. Thu thập bản đồ này, thu thập Scaduchi này và tìm những con boss. Tôi nói thiệt là không có bản đồ là mình không có làm ăn được cái gì hết á. Và bây giờ chúng ta sẽ tiến vào bên trong cánh cổng khổng lồ ấy để tìm và hạ bệ cái con thần thú. Nghe đâu là nó nằm ở trên đỉnh của cái tòa thành này. Trên đường mình đi thì mình có nhặt được một cái Scaduchi và một cái điểm checkpoint. Ở đây lại có thêm một cái Mikula Cross này. Và cái lời nhắn lần này nó y chang cái lời nhắn khi nãy. Sau đấy thì tôi đã chạy bộ lên một cái cầu thang rất là to và dài. Và phía trên là một cái cánh cổng. Lúc lại gần thì tôi phát hiện ra đây là một cái cổng rất là to và khổng lồ. Nhưng mà không sao, với cái kinh nghiệm mở những cái cánh cổng to như thế này trước đây của tôi thì bây giờ việc mở cánh cổng này thì đơn giản thôi. Khi mà tôi tiến vào bên trong thì tôi phát hiện ra là ở đây có rất là nhiều con bọ cạp. Nhưng mà tôi chỉ cần dùng một chiêu đơn giản thôi là có thể càn hết luôn tụi này. Cái cảm giác mà dùng một chiêu mà có thể càn được nhiều con nó đã lắm. Sau đấy tôi tiến tới cái bức tượng này và nhặt được một thứ tên là Spirit Arts, một cái tro thánh ấy. Cái mảnh tro thánh này sẽ giúp tăng sức mạnh của những thứ mà mình triệu hồi ra. Ví dụ trước đó mình có đánh với một cái con lửa khổng lồ ấy thì mình có triệu hồi ra cái thằng đệ mình, thì cái mảnh tro thánh này sẽ tăng sức mạnh của những thứ mà mình triệu hồi ra và phụ mình chiến đấu. Scaduchi thì tăng sức mạnh của mình, còn cái tro thánh này sẽ tăng sức mạnh của những thứ mà mình triệu hồi ra, ví dụ như thằng đệ mình ấy. Nhân tiện thì tòa thành này tên là Belurat. Hồi trước nơi đây đã từng có một chủng tộc sinh sống và phát triển vô cùng rực rỡ. Tộc này rất tôn thờ vì có sừng, ai mà có nhiều sừng thì sẽ được trọng vọng. Ở ngay cái đoạn mà mình lấy cái mảnh tro thánh ấy, các bạn có thể thấy là ở đấy có một cái bức tượng và trên đầu của bức tượng ấy có rất là nhiều sừng, và cái con thần thú mà mình sắp chạm mặt nó cũng có rất là nhiều sừng, và đặc biệt hơn là nó sẽ sử dụng những điệu nhảy cổ xưa để chiến đấu. Đồng thời phase 2 của con thần thú này sẽ bộc lộ ra sức mạnh nguyên tố bên trong nó, khiến cho trận đấu hấp dẫn hơn và khó nhìn hơn. Bây giờ thì tòa thành này đã bị đổ nát do cuộc xâm lược của đội quân Ustri được dẫn đầu bởi Mesmer, một tên á thần cũng đang ở đâu đấy trong vùng đất bóng tối này. Lúc đấy những con thần thú đã liều mình ra để bảo vệ tòa thành và người dân ở đây, nhưng sức mạnh và ngọn lửa của Mesmer là không gì có thể cản nổi. Cho dù có hô mưa gọi gió thì những con thần thú này cũng đã thất thủ và bị tên á thần Mesmer xiên cọc, và chỉ còn sót lại đâu đấy 2 con. Một con đang ở trên đỉnh tòa thành này để canh gác đường đi lên thánh tích nơi mà Mikula đang trú ngụ. Trên đường mà tôi đi đến đỉnh của cái tòa thành này thì tôi đã bắt gặp những cái thằng chiến binh còn sót lại, và đồng thời những cái thằng chiến binh này sử dụng những cái điệu nhảy cổ xưa để nhằm phục vụ cho việc chiến đấu. Tôi đã phải vất vả lắm mới có thể vượt mặt được mấy thằng này.
Sau một hồi đánh nhau thì cuối cùng tôi cũng đã đến nơi đây chính là đỉnh của cái tòa thành này. Và bây giờ tôi sẽ mở cái cánh cổng này ra để chiêm ngưỡng cái vũ điệu sư tử. O horn-decked beast from higher sphere delivered, take root inside the tower's sculpted keepers, and perched within, we beg of thee, rise. Dance of the void, cleanse all and go with it. Cruelty, woe, and those who plague the tower. Cleanse away the strumpet's
Sau khi mà hạ bệ cái con thần thú này, ta sẽ nhận được một cái mảnh hồi ức của nó. Và phía đằng sau tôi là một cái món đồ gì đấy. Tôi chạy đến và nhặt lên, thì đấy chính là cái đầu của cái con thần thú này. Ôi, đẹp không? Tôi nhớ cái lần mà tôi đang livestream Elden Ring DLC và đổi cái đầu này vô. Lúc đấy kênh chat bảo rằng cái đầu này nó xấu quá, thành ra là thôi tôi cũng không đổi nữa. Nói chung là đổi cho có lễ mà, đổi cho người ta biết là mình đã đánh bại được con này. Bây giờ tôi sẽ tiến vào bên trong đây, đạp lên cái thang máy này và đi lên. Lên tới nơi thì ở đây lại có thêm một cái cổng nữa rất là to. Nó y chang như cái cổng mà mình vừa mới đặt chân đến cái thành này luôn ấy. Nhân tiện thì đây chính là cái đường để đi lên cái thánh tích, nơi mà Miquella đang trú ngụ. Vừa mở cánh cổng này ra là chúng ta đã nhặt được một cái mảnh so thánh ở đây. Sau đấy thì sẽ có một cái cầu thang cực kỳ dài. Trong lúc tôi đang di chuyển lên thì tôi thấy ở phía kia có một cái điểm xanh, nơi mà tôi đã đánh dấu. Đây, nhân tiện thì cái điểm xanh đấy nó nằm ở đây này. Cái điểm xanh mà tôi đánh dấu ấy chính là cái vị trí mà mình sẽ lấy cái tấm bản đồ thứ hai. Đây chính là cái thánh tích nơi dẫn mình đến Miquella, nhưng mà nó đã bị chặn bởi bóng tối, và cách duy nhất để có thể phá vỡ những cái rễ cây đang chặn đường mình đấy chính là ngọn lửa của Smetmer. Vì thế là bây giờ chúng ta sẽ đi ngao du ở trên cái vùng đất này để tìm thằng Smetmer. Bây giờ mình sẽ quay trở ngược ra ngoài và tiếp tục đi về hướng này. Nhân tiện thì trước mặt mình là nơi mà mình sẽ hóa giải phong ấn đang bao trùm lấy cái thánh tích kia. Mình sẽ phải đi từ đây, tiếp đến là nơi này, sau đấy là đến đây và hóa giải phong ấn. Nhìn bằng mắt thì thấy nó gần vậy thôi, chứ đến lúc đi là nó cũng hơi lâu ấy. Mọi người nhìn những cái hàng rào này này, đây chính là những gì còn sót lại sau cái cuộc chiến nổ ra ở cái tòa thành Belurat đấy. Thậm chí ở đây còn có những cái cọc, và cái thứ được treo trên những cái cọc này đấy chính là thi thể người. Rất nhiều nhé, thậm chí là nó kéo dài ra đến tận phía kia luôn. Đấy, nhiều không? Hiện tại là tôi đang đi về phía lâu đài Ensid để đối đầu với chủ của cái lâu đài này chính là Rellana. Cô chính là người sẽ cản đường mình trong lúc đi tìm Smetmer. Đồng thời cô cũng chính là người em gái của nữ hoàng Renala mà mình từng đánh ở trước đây. Nữ hiệp sĩ Rellana khác với người chị của mình, cô vừa có thể sử dụng kiếm pháp lẫn phép thuật và sức mạnh của người khổng lồ lửa mà mình từng hạ gục trước kia. Cặp song kiếm của cô rất đặc biệt, với thanh kiếm bên trái là sức mạnh mặt trăng và bên phải là sức mạnh lửa thiên. Cô còn có một chiêu đặc biệt, đấy chính là triệu hồi ra hai cái mặt trăng với phạm vi cực kỳ lớn. Còn bà chỉ trước kia mình đánh chỉ sử dụng một cái mặt trăng và thực sự nó rất là dễ né. Còn của nữ hiệp sĩ thì nó hơi khó né đấy các bạn. Cô đã từng là người có quyền lực nhất ở vùng đất Lens Between, nhưng cô lại từ bỏ những hào quang đấy để phụng sự cho tên á thần Smetmer trong cuộc chiến ở tòa thành Belurat. Đấy là lý do tại sao phía ngoài lâu đài Ensid của cô lại có những cái cọc kèm theo thi thể người kia, và cô đã thề rằng sẽ bảo vệ Smetmer trong suốt quãng đời còn lại, cho dù có chết. Theo như tôi thấy thì nữ hiệp sĩ Rellana này có vẻ rất cuồng tên á thần Smetmer. Mặc dù không biết tấm chân tình ấy có được đền đáp hay không, nhưng mà phải nói thì là thằng á thần Smetmer số hưởng phết đấy. Có một người sẵn sàng hy sinh và nguyện làm tất cả vì mình như thế kia, phải gọi là quá sướng. Nhưng mà ngày hôm nay tôi sẽ dẹp hết những thứ mà cản đường mình tiêu diệt thằng Smetmer.
Sau khi mà đánh bại Rihanna, ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của cô ta. Vậy là chúng ta đã hạ gục được kẻ ngán đường mình đi đến Mesmer. Bây giờ tôi đã bước sang một cái vùng mới, đấy chính là Scardu Outpost. Thì mọi người có thể thấy là cái điểm màu xanh mà mình đã đánh dấu trước đó, và bây giờ mình đã đến được đó. Nhân tiện thì chúng ta cũng gặp lại được chị đẹp này. Tôi chỉ mong rằng là bà chị này sẽ cởi cái mũ kia ra để cho tôi được thấy rõ mặt, nhưng mà chắc là không đâu. Ở đây cũng có cái Scarducci này và một cái điểm checkpoint. Sau đấy thì tôi tiến thẳng về chỗ mà tôi đã đánh dấu để lấy cái tấm bản đồ. Trong lúc đang đi thì tôi bắt gặp một cái thằng kỵ sĩ này, nhưng mà nó lách qua tôi luôn. Vì thế thôi tôi cũng kệ, nhưng mà nó vẫn rượt theo mình. Tôi lập tức lấy cái tấm bản đồ này và phi ngựa chạy luôn. Vậy là chúng ta đã mở ra được thêm một cái nhánh nhỏ nữa của cái vùng đất này. Hiện tại theo tôi thấy thì chúng ta chỉ cần 2 tấm bản đồ nữa thôi là có thể mở được toàn bộ khu vực của cái vùng đất này. Một cái ở đây và một cái ở kia. Nhìn theo cái góc độ này chúng ta có thể thấy được rằng Mesmer đang ở bên trong cái lâu đài khổng lồ này. Ngoài Mesmer ra thì chúng ta còn chạm mặt với một con boss ở khu vực này, ở đây và ở đây. Trước mắt là vậy đi. Nhân tiện thì bây giờ tôi sẽ đi đến cái khu vực này trước. Lý do thì xíu nữa tôi nói sau. Và ở bên DLC cái độ khó của nó phải gọi là đa dạng. Bây giờ tôi ví dụ cái tấm bản đồ này nó nằm ở đây và tôi đang ở ngay đây đi, thì mình nhìn bằng mắt thì sẽ nghĩ rằng chỉ cần đi qua một xíu thôi là có thể lấy được. Nhưng mà thật sự là nó không phải vậy. Để mà lấy được cái tấm bản đồ này ta cần phải đi vào con đường này, và từ cái con đường đấy chúng ta sẽ vòng một cái đường rất là dài thì mới có thể đến được cái bản đồ này. Đấy là cái độ khó về địa hình ở bên này. Như tôi đã nói là bây giờ tôi sẽ đi đến cái khu vực này trước. Để mà đi được đến cái khu vực này tôi cần phải nhảy xuống cái hố ở trong cái làng này, và từ cái việc mà nhảy xuống hố ấy ta sẽ đi được ra đây, và từ đây ta sẽ đi qua 2 cây cầu này. Thì lúc đấy cái đường mà mình đi đến cái khu vực này nó sẽ không còn trục trặc cái gì nữa. Trong lúc tôi đang đi thì có một cái sự kiện liên quan đến Miquella đã xảy ra. Mảnh cổ nhẫn đã bị phá vỡ. Khả năng là Miquella đã từ bỏ cái mảnh cổ nhẫn của mình. Lý do mà Miquella phá vỡ cái mảnh cổ nhẫn của mình là vì anh ta có tham vọng tạo ra một thế giới tốt đẹp hơn, một thế giới mà anh ta không phải sống mãi trong cơ thể của một đứa trẻ, và nơi mà những người khác không phải chịu đựng như anh và Melania. Đập nát Ray Rune của mình có thể là một phần trong kế hoạch để phá vỡ trật tự cũ và xây dựng một trật tự mới, nơi mà anh ta có thể kiểm soát và bảo vệ những người mà anh yêu thương. Mặc dù biết vậy nhưng mà mình vẫn phải ngăn Miquella trở thành thần. Tôi lấy cái điểm checkpoint ngay đây. Sau một hồi nói chuyện thì chúng ta cũng đến được cái chỗ này. Bây giờ mình sẽ mở cánh cổng này ra, sau đấy là đi sâu vào bên trong cái nhà thờ này, và sẽ gặp một người đang ngồi trên một chiếc ghế trông chả khác gì nhà vua. Và đặc biệt hơn là phía bên dưới ghế của ông này đang ngồi là cả một cái động rất là lớn, và ở sâu phía bên dưới đang ẩn chứa một con boss. Mà để có thể đi được xuống dưới ta cần phải làm nhiệm vụ của cái ông này. Khi mà nói chuyện với ông này xong, ông ta sẽ đưa mình một cái dây chuyền nhìn trông giống như là mình sẽ phải thổi vô để nó phát ra tiếng, và một cái tấm bản đồ, và vị trí của tấm bản đồ đấy sẽ nằm ở ngay đây. Nhưng mà để đi được đến đó thì mình cần phải đi vô tòa thành của thằng Mesmer thì mới có thể đến được đó. Thì đấy cũng là cái lý do mà tôi đến tìm gặp ông này đấy. Bây giờ tôi sẽ quay trở lại cái tòa thành của thằng Mesmer. Đi vào trong đây sẽ là một cái thang máy khổng lồ để cho anh em ngắm cảnh đấy. Rồi hết rồi. Nhân tiện thì cái tòa thành này tên là Shadow Keep. Vừa lên tới nơi tôi lấy ngay điểm checkpoint này và tiến vào bên trong. Thì lúc này từ ở trong góc có một con hà mã khổng lồ nó lao ra. Tôi khá là bất ngờ và chưa kịp chuẩn bị tinh thần đã chết luôn ở cái hiệp này.
khi mà săn cái con hà mã khổng lồ xong, ta nhận được một cái skill của nó và 2 cái Scaduchi. Con này thì nó không có mảnh hồi ức tại vì đơn giản là nó không có thôi, nhưng mà cái việc mà mình chạm mặt với nó là điều không thể tránh khỏi. Sau đấy thì ta sẽ tiến dần vào bên trong cho đến khi mà đến cây cầu này, và từ cái cây cầu này nó sẽ đưa mình ra tận 2 đường. Cái đường thứ hai thì tôi sẽ đi sâu, tạm thời thì mình sẽ rẽ trái sang đây để tiến vào bên trong cái thang máy khổng lồ, sau đấy đi lên và chúng ta đã đặt chân được đến cái thư viện của cái tòa thành Shadowkeep này. Do cái đường đi ở trong cái thư viện này nó hơi hắc não xíu, cho nên là tôi đã mất rất là nhiều thời gian để có thể tìm một cái con đường ở trong cái thư viện này để dẫn mình ra một cái chỗ mới. Nói chung là cái đường đi của mình ở trong này, mình cứ việc là đi lên và đi lên thôi. Đến đoạn này chúng ta sẽ nhảy sang cái bức tượng màu trắng, rồi mình sẽ tiếp đức sang kia. Ở đây lại có thêm một cái mảnh Scaduchi và một cái thập giá của Miquella, và lần này cô nói rằng ta bỏ lại đây cánh tay của mình. Như chúng ta được biết là Miquella đã từ bỏ rất là nhiều thứ thuộc về mình. Sau đấy lấy cái điểm checkpoint ra đây, từ cái điểm checkpoint này ta sẽ chạy ra phía bên ngoài, rẽ trái sang cái đường này thì ta sẽ gặp được bà chị áo đỏ. Bà này là một trong số những cận vệ của thằng Smedmer này. Cái chiêu lửa của bà chị này y chang như của thằng Smedmer, nhưng mà nhờ có kinh nghiệm chiến đấu nhiều năm cho nên là tôi đã hạ sát bà này. Rồi mình tiếp tục đi thẳng về phía trước và rẽ trái vô trong đây. Đến đoạn này là chúng ta đã gần đi đến chỗ của thằng Smedmer rồi đấy. Trước khi mà mình đi đến chỗ thằng Smedmer thì lính của nó rất là nhiều, đặc biệt là mấy bà chị áo đỏ này. Chiêu thức của mấy bà này cực kỳ phiền phức, tôi phải mất đâu đấy 10 phút thì mới có thể càn hết mấy bà chị áo đỏ này. Thậm chí là tôi còn bị áp đảo về số lượng nữa và đã bỏ mạng. Lúc này tôi đã quay trở lại rồi đây, và khi mà tôi tiến vào bên trong căn phòng này thì tôi thấy có một người khá quen, đấy chính là bà chị Freya mà mình đã gặp ở cái thập giá đầu tiên khi mà mình mới đặt chân sang Shadow SG. Vừa mới gặp lại là đánh nhau luôn các bạn à. Sau khi đến bại bà chị Freya này xong, ta nhận được cây kiếm và cả bộ đồ của cô ta. Từ cái căn phòng mà mình đánh với Freya xong, ta chạy ra ngoài và chúng ta sẽ thấy được có một cái cần gạt nó nằm ở tầng dưới. Bây giờ thì tôi sẽ bắt cô xuống dưới, sau đấy ta sẽ kéo cái cần gạt này xuống. Lúc này cái cây cột mà đang treo những cái bức tượng sẽ được đẩy cao lên. Việc của mình bây giờ sẽ là bắt cô sang những cái bức tượng này. Nói chung là cái khúc bắt cô ở đây mình phải thật sự cẩn thận, chứ không là đi lại nó mệt lắm. Trong lúc tôi đang đi thì tôi thấy có một bà chị áo đỏ đang đứng phía đối diện mình, vì thế tôi liền nảy ra ý tưởng đấy chính là sẽ lấy đá chọi cho đến khi nào bà chị ấy té xuống thì thôi. Ta tiếp tục bắt cô sang căn phòng này và chạy thẳng ra ngoài đây. Mọi người từ từ để tôi đánh cho thằng này rớt xuống dưới cái. Sau đấy ta sẽ đi lên cái cầu thang này. Đấy, lên tới đây là chúng ta đã thực sự là đến khu vực của thằng Smedmer đang cư ngụ rồi đấy. Mesmer là con trai của nữ hoàng Marika, nhưng không rõ người cha là ai. Và lý do mà Mesmer bị đẩy sang vùng đất Shadow đều nằm trong kế hoạch của Marika. Vì trước kia nữ hoàng đã có thù hằn với tộc của con thần thú, nên đã cử Mesmer và đội quân của hắn ta đi chinh phạt tòa thành của con thần thú nhằm trả thù bộ tộc này. Đồng thời cũng phong ấn đường đi lên thánh tích. Và cho các bạn nào chưa biết, ở
trên đỉnh của cái thánh tích ấy là một cánh cổng khổng lồ mà Marika từng sử dụng nó để hóa thành thần, và việc phong ấn đường đi lên để nhằm không cho bất kỳ ai có thể hóa thành thần giống như Marika được nữa. Còn về Smedmer, khi sinh ra đã bị dính lời nguyền là trên người anh lúc nào cũng sẽ có một con rắn luôn vây quanh bên người, và Marika đã cố gắng tìm cách để hóa giải lời nguyền ấy, thậm chí là móc một bên mắt của Smedmer ra và thay vào đó là một con mắt khác có dấu ấn của bà ta, với hy vọng rằng có thể giải được lời nguyền từ con rắn đấy. Nhưng kết quả chỉ là làm yếu cái lời nguyền đấy đi thôi, và giữ cho Smedmer có một ngoại hình không quá dị dạng. Chung quy lại là nữ hoàng Marika đã giấu tung tích của Smedmer thông qua cuộc chiến ở cái thành Belurad để nhằm bảo vệ anh, không cho anh bị lộ ra ngoài để tránh những hệ lụy sau này, và đồng thời cũng thành công trong việc trả thù tộc con thần thú và phong ấn cánh cổng thần. Cái đấy người ta gọi là một mũi tên trúng hai con nhện ấy, vừa đảm bảo được sự an toàn cho Smedmer không bị lộ ra ngoài, đồng thời cũng thành công trong việc trả thù và phong ấn cánh cổng. Mongrel intruder. That tarnished, it seemeth. Mother, wouldst thou truly lordship sanction in one so bereft of light? Yet, my purpose standeth unchanged. Those stripped of the grace of gold shall all meet death. In the embrace of Nesmis flame. I will not suffer. A lord devoid of light. No, Mother, forgive me.
awaken in the jaws of the abyssal serpent, shorn of light. America, a curse upon thee. Sau khi mà đánh bại xong Mesmer, chúng ta sẽ nhận được ngọn lửa của hắn. Đây cũng chính là cái chìa khóa sẽ giúp cho chúng ta lên được cái thánh tích và một cái mảnh hồi ức của tên này. Xong rồi bây giờ mình sẽ quay trở lại họ bàn tròn và test thử vũ khí của thằng Mesmer và Rayana. Đây là vũ khí của thằng Mesmer này. Skill của cây này thì không còn gì phải bàn nữa. Thậm chí là chúng ta có thể phi cây giáo này mà không sợ bị mất mana. Và cái điều ấy nó rất là tiện lợi. Tiếp đến sẽ là cặp song kiếm của Rayana. Skill của cây này nó y chang như cái lần mà mình đánh với Rayana luôn ấy. Một bên là thi triển sức mạnh phép thuật và một bên là thi triển sức mạnh lửa. Khỏi phải bàn anh em mà nhìn rất chi là đẹp mắt. Bây giờ tôi sẽ quay trở lại thư viện, sau đấy là tiến vào cái thang máy ở trong này, kích hoạt cái thang máy và đi xuống. Xuống tới nơi thì ở dưới đây nó như một cái mê cung vậy, cho nên là đi cũng khá lâu ấy thì mới ra được cái chỗ mà mình cần đến. Nhân tiện thì những cái con quái vật bên trong chiếc lu này chính là hệ quả sau nghi thức của bộ tộc con thần thú gây ra. Bây giờ ta sẽ di chuyển xuống khu vực này và tiến thẳng ra phía trước. Sẽ có một cái điểm checkpoint. Từ cái điểm checkpoint này ta sẽ mở cái cánh cửa này ra, cái cửa nhỏ xíu ở bên phải. Hiện tại là tôi đang có mặt ở trên cây cầu và từ cây cầu này nó sẽ dẫn mình đến cái vùng đất đối diện và vùng đất ấy cũng chính là nơi mà mình sẽ phá giải phong ấn. Sau khi mà đến nơi chúng ta sẽ lấy cái điểm checkpoint này. Để thì như anh em có thể thấy phía đối diện mình chính là cái thánh tích đấy, nhưng mà nó đang bị phong ấn rồi và việc của mình sẽ là đánh bại cái con boss đang canh giữ cái phong ấn ấy ở trên cái vùng này. Nhưng mà chưa, tôi chỉ lấy cái điểm checkpoint ở trên cái vùng này thôi. Ngoài ra thì còn rất là nhiều thứ để cho tôi khám phá và những cái con boss xung quanh cái vùng đất này, cho nên cái địa điểm này sẽ là cái đích đến cuối cùng của mình. Bây giờ mình sẽ tìm đường để đi đến đây và lấy cái tấm bản đồ này. Nhưng mà để mà lấy được cái tấm bản đồ ở đây ấy, thì như tôi đã nói trước đó là chúng ta sẽ đi vào trong đây. Vì thế là bây giờ tôi sẽ dịch chuyển ra đây. Khi mà dịch chuyển đến nơi tôi lập tức lên ngựa và đi đến cái hang đấy. Nhân tiện thì ở ngoài hang nó cũng có một cái Scaduchi này. Đi tiếp vào bên trong, chúng ta sẽ thấy có một cái cây vàng nhỏ ở đây và phía dưới chân cây đấy chính là một cái skill. Đây là skill hỗ trợ. Đi tiếp được một hồi thì chúng ta đã thoát ra được khỏi cái hang ấy và chúng ta đã có mặt ở khu vực phía dưới. Bây giờ việc đơn giản của mình là cứ chạy cho đến khi nào hết cái đoạn đường này và thấy cái tấm bản đồ thì thôi. Trên đường tôi đi thì đã bắt gặp một người bạn cũ. Vì thế là tôi đã dừng chân lại để chào hỏi một xíu. Sau một lúc thì tôi cũng đã đến được vị trí của cái tấm bản đồ và lấy nó. Đây,
thì bây giờ chúng ta cũng đã mở ra được thêm một cái nhánh nữa của cái vùng đất Shadow này. Nói chung là cái khu vực ở bên đây thì nó cũng chỉ có một con boss, nhưng mà con boss đấy nó ở trên chứ không phải là nó ở dưới. Nhưng mà ở phía bên trong cái tàn tích này đang có một cái Scaduchi. Vì thế là bây giờ tôi sẽ đi vào trong đấy để lấy cái Scaduchi. Ngoài cái Scaduchi ra thì ở trong này nó còn có thêm một cái phụ kiện. Đấy chính là Chu Henson Talisman. Cái món Talisman này nó sẽ hoạt động khi mà mình cầm một món vũ khí bằng hai tay. Mọi người nghe kỹ nhé. Cầm một món vũ khí bằng hai tay chứ không phải là hai tay, mỗi tay một món vũ khí. Mọi người thấy cái núi ở phía trước mặt mình chứ? Sớm thôi thì mình sẽ có mặt ở trên cái đỉnh núi ấy và chinh phục cái con rồng đang trú ngụ ở trên đấy. Bây giờ thì mình sẽ di chuyển đến cái lăng này, tại vì tôi đang cần một cái bộ giáp để đi săn cái con rồng ở trên đỉnh núi kia. Vì thế là chúng ta sẽ có một cái cuộc chạm trán ở bên trong cái lăng này đấy. Đấy thì chúng ta đã nhận được một cây kiếm và cả một cái bộ giáp của thằng chiến binh này. Nói chung là tôi lấy sẵn giáp thôi, còn cái việc mà mình săn rồng á thì cái đấy là nó phải về sau lận, còn cũng sắp rồi các bạn ơi. Bây giờ mình sẽ quay trở lại thư viện, nhưng mà bằng một con đường khác. Tôi sẽ dịch chuyển ra cái vị trí này và sau đấy tôi lên ngựa và chạy thẳng vào bên trong đây. Tôi không biết là cái cơ chế ánh sáng ở trong cái đường hầm này nó như thế nào, mà nhìn như kiểu giống như là tôi đang chạy một chiếc xe sang vào một cái hầm trong một căn nhà hơn 10 tỷ. Đến đây thì tôi lấy cái điểm checkpoint này. Cho các bạn nào chưa biết thì đây là khu vực phía dưới cái lâu đài Shadow Keep của thằng Smedmer đấy. Ở dưới đây thì bị nhấn chìm bởi nước hết rồi các bạn à. Về sau thì chúng ta có thể rút cạn cái nguồn nước này đi, nhưng mà hiện tại thì chưa. Sau đấy là tôi đánh nhau với cái con mụ áo đỏ này và hạ gục ả trong một chiêu. Tiếp đến tôi bắt cua sang đây, chạy dần lên phía mái nhà và nhảy vô bên trong. Vì sao mà tôi phải đi cái đường nó cồng kềnh như thế này? Tại vì đây là đường duy nhất sẽ dẫn chúng ta ra phía sau của cái tòa thành Shadow Keep. Ngoài ra thì không còn bất kỳ con đường nào khác để đi đâu, chỉ có đường này là đường duy nhất thôi. Đạp lên cái thang máy này và đi lên. Lên đến nơi là chúng ta đã quay trở lại cái thư viện rồi đấy. Nhưng mà cái vị trí hiện tại tôi đang đứng là không có cách nào để có thể đi trực tiếp từ cái thư viện này lên, mà là phải đi một cái đường cực kỳ xa ở phía dưới kia. Sau đấy thì chúng ta sẽ trèo lên cái thang này. Cái thang này cực kỳ dài nhé, phải trèo đâu đấy 1-2 phút ấy mới lên tới nơi. Lên tới nơi thì chúng ta thấy một người khá là quen thuộc chứ nhờ. Mọi người nhớ trước đó là mình đã đứng ở trên cái lưng của cái bức tượng này và ném đá sang bà chị áo đỏ này. Và bây giờ chúng ta đã xuất hiện đằng sau lưng của bà chị này. Thiệt là ảo diệu. Bây giờ thì mình sẽ đi tà tà lên. Ở đoạn này tôi để ý là phía sau cái kệ sách là một cái lỗ, vì thế tôi đã nhảy ra và tiếp tục di chuyển thuận theo đường đi cho đến khi mà lên tới đây chúng ta sẽ lấy được một điểm checkpoint. Bây giờ thì vào cái thang máy mini này và đợi nó kéo mình lên thôi. Lên tới đây là tôi cực kỳ thận trọng trong việc di chuyển, tại vì lâu lâu sẽ có những con dơi nó xuất hiện và nó làm phiền mình ấy. Tệ nhất là rớt xuống dưới. Nhưng mà nhờ có cây giáo của thằng Smedmer thì không gì là khó cả.
thậm chí có thể tấn công từ xa mà không sợ mất mana. Thế là quá là tuyệt vời. Bây giờ thì tôi sẽ nhảy xuống cái bánh răng này, sau đấy là bắt cua sang đây và tiếp đất ở đây. Rồi bây giờ khúc này mình chỉ việc chạy ra ngoài này thôi và tiến vào bên trong thang máy ở đây để cho cái thang máy nó kéo mình xuống. Do là mất kiên nhẫn quá cho nên là tôi nhảy xuống luôn, hên không chết. Bây giờ ta tiến xuống đây này, sẽ có một cái thang máy và từ cái thang máy này nó sẽ dẫn mình ra phía sau của cái tòa thành để cho tôi có một cái cuộc chạm trán với cái con boss ở ngoài này. Con boss lần này tên là Commander Gaius. Từ lúc sinh ra là ông này đã bị phế 2 cái chân, vì thế là ông luôn có một người bạn đồng hành cùng với mình. Đấy chính là con lợn rừng. Đồng thời ông cũng là bạn thân của Smedmer và đại tướng Radan. Hồi xưa thì ông này sát cánh cùng với Smedmer ở bên vùng Lens Between. Nhưng mà sau khi nghe tin Mesmer chuyển sang vùng đất bóng tối thì ông cũng không màng đến nguy hiểm để kề vai sát cánh cùng với người bạn của mình. Như tôi đã nói, nếu mà tôi có cơ hội nói chuyện cho anh em nghe là chứng tỏ tôi chết rồi. Sau khi mà cho ông đoàn tụ với Smedmer thì ta nhận được một mảnh hồi ức của ông ta. Bây giờ thì tôi sẽ lấy cái điểm checkpoint ngay đây và tiến vào nơi mà con boss đã chạy ra. Khu vực ở bên trong này là khu vực gần cái cây này, cho nên là cái mảnh Scaduchi ở trong này nó sẽ khá khá đấy. Đây đúng như tôi nghĩ, ở đây có tổng cộng là 5 cái Scaduchi, rất chi là dồi dào.
tôi quyết định nhặt lên hết toàn bộ cái đống Scaduchi này. Và đương nhiên rồi, cái chỗ mình đánh boss này chỉ đơn giản là mình đánh boss xong thôi, chứ ngoài ra thì nó không có dẫn mình đến bất kỳ một cái khu vực nào mới cả. Cho nên là bây giờ tôi sẽ quay trở lại cái chỗ mà mình vừa mới đặt chân xuống, xong rồi mình rẽ phải vô trong căn phòng này. Phía trước mặt mình là một cái bức tượng, và chúng ta không thể nào đẩy cái bức tượng này bằng tay không được. Vì thế là bây giờ tôi sẽ dịch chuyển đến cái làng này, tại vì ở gần cái làng này có một thứ có thể mở được cái cánh cổng đấy ra. Sau khi đến nơi, tôi lập tức lên ngựa và di chuyển về khu vực ở bên trái của cái làng này. Ở dưới cái gốc cây này sẽ là một cái emote, và cái emote này chính là cái chìa khóa để đẩy cái bức tượng kia ra. All Murder. Bây giờ thì tôi quay trở lại cái bức tượng khi nãy và sử dụng cái emote All Murder là chúng ta sẽ đẩy được cái bức tượng này ra. Đấy, ảo chưa? Sau đấy thì tôi tiếp tục đi thẳng về phía trước là chúng ta sẽ được cận cảnh khu vực mộng mơ nhất của cái cõi Shadow này. Thề nhá, bây giờ mà cho tôi xây nhà sống ở đây là tôi chịu liền luôn ấy. Nó quá là bình yên và không có một chút xô bồ nào. Tôi liền nhảy xuống dưới và lấy cái điểm checkpoint ở gần đó. Hiện tại là tôi sẽ chưa đi cái khu vực này đâu. Nhân tiện thì có một cái khu vực khác nó cũng cực kỳ đẹp, nhưng mà không bằng vùng đất mộng mơ. Đấy chính là vùng Kelurin. Đấy, đập vô mặt mình là nguyên một cái cánh đồng toàn là hoa bỉ ngạn xanh. Thật ra tôi giỡn ấy chứ tôi cũng không biết tên cụ thể của cái hoa màu xanh này là gì, nhưng mà nhìn nó trông giống như là hoa bỉ ngạn xanh, cho nên là tôi thuận miệng tôi gọi như thế luôn. Khu vực này là khu vực liền kề với bờ biển, cho nên là tôi sẽ gọi khu vực này là khu vực hoa bỉ ngạn xanh. Bây giờ thì tôi tiếp tục cưỡi ngựa đi thẳng về phía trước. Đến đây thì tôi đã nhặt được một tấm bản đồ. Cái tấm bản đồ này sẽ mở ra cho mình thêm một cái nhánh nhỏ nữa ở phía dưới của cái vùng đất này. Hình như là trước đó tôi chỉ đề cập đến 2 tấm bản đồ thôi. Tôi quên mất có đến tận 3 tấm bản đồ lận, và cái tấm này là tấm thứ 3 này. Vậy là chúng ta chỉ còn một tấm bản đồ cuối cùng ở dưới khu đầm lầy kia. Nhân tiện thì ở phía dưới bản đồ đây là một cái hố, và ở phía dưới cái hố đấy là một con boss. Vì thế là bây giờ tôi sẽ tiến đến cái hố đấy. Khi đến nơi thì quả thật đây là một cái hố rất là sâu. Cái hố này là dành cho người khổng lồ này. Vì thế là cái đường đi xuống của nó cách nhau rất là xa. Việc của mình sẽ là bắt cua xuống từ từ, chứ đừng nhảy hẳn xuống các bạn nhé. Khi mà nhảy xuống tới nơi, ta sẽ lấy cái điểm checkpoint ngay đây. Sau đấy là không được cưỡi ngựa nữa mà phải đi bộ. Khi mà tôi chạy sâu vào bên trong thì quả thật là một cái động rất là lớn, tên là Stone Coffin Fissure. Tôi lấy cái điểm checkpoint gần đó và sau đấy là đi tà tà xuống. Trong lúc đi thì tôi đã gặp phải một cái chuyện khá là cây cú. Chứ ở dưới đây còn có mấy con sâu đá này. Trên đường mình đi bắt buộc phải đánh những con sâu đá này, chứ không là nó sẽ bắn tỉa mình. Và tụi này bắn cực kỳ chuẩn nhá. Sẽ là trở ngại rất lớn trong cái việc mà mình bắt cua. Ở đây nó còn có một cái cục thịt to đùng này, trông tởm lắm các bạn à. Tôi còn bị cái cục thịt nhỏ nó bám lên trên đầu nữa. Và sau đấy là đánh nhau với những thằng bộ xương ở dưới này. Sau khi mà trải qua hết những cái sinh vật vừa rồi thì tôi còn đụng độ thêm thằng người sói nữa. Phải công nhận là cái đường đi đến đánh boss mình phải chạm chén rất là nhiều con. Nó cũng tương đối là khó nhằn. Và đây cuối cùng chúng ta cũng đã đến nơi. Bây giờ mình sẽ nhảy xuống dưới. Tôi không biết là cái lực hút ở trong cái động này nó hoạt động như thế nào, nhưng mà với cái độ cao này mà người bình thường nhảy xuống là có vẻ là đầu thai rồi các bạn này. Nhưng mà tôi vẫn toàn mạng nhé. Nhưng tiện là mục đích mình đến đây là đánh boss. Và đồng thời con boss này nó tên là Hiệp sĩ Thối Rữa, là người canh gác của Thánh China. Đây là con boss với tạo hình là rất là nhiều thi thể và xác chết chồng chất lên nhau, cho nên là mới tạo ra được cái con boss này.
Sau khi mà tôi đánh bại hiệp sĩ thối rữa thì ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của tên này. Sau đấy tôi tiến vào bên trong cái hang này và đã gặp Thánh China. Theo như tôi được biết thì Thánh China tượng trưng cho tình yêu, nhưng mà đã bị Miquella vứt bỏ. Tức là Thánh China đã từng là một phần của Miquella, nhưng mà đã bị anh ta vứt bỏ. Tôi tiến tới và húp một ngụm mật hoa của Thánh China. Và sau đấy là tôi đã đầu thai. Phải đầu thai đâu đấy mấy lần thì Thánh China mới nói cho tôi biết rằng Altered would be Miquella's prison. You must kill Miquella. Grant him forgiveness. sau khi mà nghe những cái lời của Thánh China thì ta biết rằng Miquella đã vứt bỏ hết mọi thứ thuộc về mình và cả nhân cách của anh ta chính là Thánh China ở đây. Còn về cái việc mà vứt bỏ xác thịt thì chúng ta đã được thấy thông qua những cái cây thập giá kể từ cái lần mà mình vừa mới đặt chân vào cái vùng đất này. Cho nên là bây giờ bắt buộc mình phải ngăn cho Miquella trở thành thần, và cái chết chính là cái sự nhân từ duy nhất để giúp cho Miquella được giải thoát. Bây giờ chúng ta sẽ quay trở lại khu vực phía dưới của tòa thành Shadowkeep, sau đấy là nhảy vô trong căn nhà này và trèo lên cái thang này sẽ dẫn mình đến một cái cần gạt. Công dụng của cái cần gạt này sẽ là rút cạn hết toàn bộ nguồn nước ở dưới cái khu vực này. Sau khi mà rút cạn cái nguồn nước xong, tôi lập tức chạy xuống dưới và lấy cái điểm checkpoint này. Rồi tôi tiến vào bên trong cái nhà thờ này, và toàn bộ những cái chuỗi việc làm vừa rồi là để cho tôi đánh với một con boss ở phía dưới này. Con boss lần này tên là Scaduchi Avatar. Tên của con boss này y chang như mấy cái con mà nó hay chật ở dưới cây Mino Tree ấy, là hiện thân của cây Scaduchi khổng lồ trong vùng đất này. Scaduchi được sinh ra cùng một thời điểm với cây Tree. Cây Tree bên vùng Land Between là tượng trưng cho ánh sáng và trật tự, còn Scaduchi thì lại đối lập hoàn toàn so với cây Tree. Nó tượng trưng cho bóng tối và vô trật tự. Minh chứng cho việc đấy chính là những thứ mà chúng ta đã thấy từ lúc mà vừa mới đặt chân sang cái vùng sa đồ này.
đánh bại Scaduchi Avatar xong, ta nhận được một cái Miquella Ray Rune. Đây là cái mảnh cổ nhẫn mà Miquella đã vứt bỏ này. Tại sao nó lại nằm ở đây nhỉ? Có khi đây là địa điểm mà Miquella đã vứt bỏ cái cổ nhẫn của mình, nhưng mà hiện tại thì nó đã bị vỡ vụn rồi. Và đồng thời là một mảnh hồi ức của cái con Scaduchi Avatar này. Bây giờ thì tôi sẽ quay trở lại cái nhà thờ mà mình đã checkpoint trước đó để vô nói chuyện với ông này và nhận nhiệm vụ của ông ta. Trước đó là mình đã nói chuyện với ông này rồi và ông ấy đưa cho mình một cái cây kèn hình ngón tay và một tấm bản đồ. Bây giờ thì tôi sẽ quay trở lại cái vùng đất mộng mơ. Nhiệm vụ của ông này đấy chính là đi đến 2 khu vực ở trên bản đồ, và 2 khu vực này nó tương tự như nhau, chỉ khác nhau về vị trí địa lý thôi. Bây giờ thì tôi sẽ xuất phát ở vùng đất mộng mơ trước. Vừa đi được chút xíu thì tôi đã gặp phải người quen. Mấy thằng này chính là kẻ thù truyền kiếp của tôi từ lúc mà mới bắt đầu chơi Elden Ring này. Sau khi mà tôi đánh bại 2 thằng Tree Sentinel và đi tiếp thì tôi đã đến được cái chỗ này. Đây là khu vực có rất là nhiều những cái ngón tay khổng lồ. Bây giờ tôi sẽ di chuyển đến khu trung tâm. Sau đấy là thổi vào cái đầu ngón tay này và mình sẽ nhận được một món talisman. Bây giờ thì mình sẽ quay trở lại cái nhà thờ và nói chuyện với ông Ymir. Đồng thời tôi mua hết toàn bộ skill của ông này. Bắt buộc là mình phải mua hết toàn bộ skill của ông này thì mình mới đi xuống dưới được. Sau đấy thì tôi quay trở lại vùng Kelurin. Trên đường tôi đi đã phải đánh nhau với một cái con rồng. Đây mới thật sự là con rồng xác sống này.
Sau khi mà đánh bại con rồng đấy và đi tiếp thì tôi đã đến cái khu vực thứ hai. Cái chỗ này nó cũng tương tự như cái chỗ khi nãy là nó có rất là nhiều ngón tay. Và đồng thời cái con boss lần này mình đánh nó sẽ liên quan đến ngón tay. Thổi vào cái ngón tay khổng lồ này là ta sẽ nhận được tiếp một cái talisman. Sau đấy là mình quay trở lại nói chuyện với ông Ymir và mua cái skill còn lại của ổng. Bây giờ tôi sẽ dịch chuyển ngược lại cái chỗ này và tiến vào bên trong. Đấy, lúc này thì ông ấy đã rời khỏi chiếc ghế của mình và không biết đi đâu. Bây giờ việc của mình sẽ là đẩy chiếc ghế này ra. Đồng thời chúng ta cũng đã mở được cái đường để đi xuống dưới. Khi mà xuống tới dưới, đây là một cái động rất là lớn. Kèm theo đấy là những cái bức tượng được khắc lên hình ngón tay. Tôi di chuyển đến phía cuối con đường là một cái ngón tay khổng lồ. Và việc của mình sẽ là thổi vào cái ngón tay này. Ta sẽ được dịch chuyển đến khu vực của con boss. Con boss này tên là Mother of the Finger, người mẹ của các ngón tay. Hồi trước bà Marika đã từng đến gặp con này nè. Hình như là để hỗ trợ cái việc mà bả hóa thành thần. Sau khi mà đánh bại người mẹ của những ngón tay thì ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của nó. Lúc này tôi quay trở lại nhà thờ thì có một giọng nói vang lên. Count Ymir's wisdom, you undeserving little miss. Surrender to the night of your life. My dear star, a fine mother, you will be. My shining star, grant me a mother's strength. Look here at my fingers. I will be the true mother, and I will be the only mother. Cái cuộc chạm trán vừa rồi là chắc chắn là nó sẽ diễn ra nếu mà mình quay trở lại cái nhà thờ. Tại vì mình đã giết chết thần của hai người kia mà mình còn vác xác về đây, cho nên là hai người kia xuất hiện với mục đích là trả thù. Tôi tiếp tục quay trở lại nhà thờ thêm một lần nữa và khi này mình chạy vô trong góc
sẽ thấy có một người ngồi ở đó. Chính là cái cô gái khi nãy mà mình đánh bại. Xong rồi bây giờ mình sẽ nói chuyện với cô ta. Cho đến đây chúng ta sẽ có 2 sự lựa chọn. Một là dùng cái Iris of Grace, 2 là cái Iris of Occultation. Nếu mà chọn cái thứ nhất thì ta sẽ nhận được hồn của cô gái này. Mình có thể triệu hồi ra trong lúc đánh boss. Còn nếu mà mình chọn cái thứ hai thì mình sẽ nhận được thanh kiếm của cô ta. Đây là một cái thanh katana đen trông rất là ngầu. Đối với những người chơi mà kiểu thuần về katana thì cái việc mà lấy cái cây katana đen này là điều không thể tránh khỏi. Ở ngày thứ 50 tôi quay trở lại cái tòa thành Shadowkeep, ngay tại cái vị trí mà mình đã từng đánh với con hà mã. Sau đấy là mình di chuyển đến phía cây cầu. Và từ cây cầu này mình đâm thẳng đến cuối đường. Sẽ có một cái thang cho mình trèo xuống. Xuống tới nơi mình sẽ chạy vào trong đây và nhảy xuống đây. Nói chứ leo thang xuống từ từ các bạn ơi. Tiến vào trong căn phòng này sẽ có một cái bức tường tàng hình. Nó nằm ngay đây này. Mình sẽ tác động vật lý vô cái tường này để cho nó mở ra. Ở trong cái căn phòng này nó sẽ dẫn mình đến cái quan tài. Bây giờ việc của mình là vô quan tài nằm ngủ chờ cho đến nơi thì thôi. Ở đầu video tôi đã từng nói nằm ngủ trong mấy cái quan tài này nó bất ổn lắm. Và khi tỉnh dậy tôi đã đến khu vực phía dưới. Bây giờ mình chạy ra đây để lấy điểm checkpoint. Đây hiện tại các bạn có thể thấy rằng tôi đang có mặt ở phía dưới. Và từ vị trí này mình sẽ đi một mạch cho đến cái tấm bản đồ cuối cùng. Tôi lên ngựa và di chuyển đến khu vực thác nước. Các bạn phải cẩn thận với cái thằng khổng lồ lửa nhé. Thằng này đặc biệt hơn cái thằng trước đó mà mình đánh là nó có thể tấn công từ xa và rất xa. Sau khi mà đợi lửa tắt thì tôi nhảy vào bên đây để lấy điểm checkpoint này. Và từ cái điểm checkpoint ấy tôi di chuyển băng qua những cái chướng ngại vật để đến cái điểm checkpoint tiếp theo. Sau khi lấy cái điểm checkpoint này xong, ta sẽ di chuyển xuống dưới từ từ. Cái khúc này là mình phải bắt cua xuống từ từ. Nếu mà không khéo té xuống là chết như chơi các bạn à. Khi mà đã bắt cua xuống dưới rồi thì mình sẽ tiếp tục bắt cua xuống dưới thêm một lần nữa. Tại vì ở dưới đây nó có một cái dungeon. Bây giờ mình cứ ôm tường phía bên trái là sẽ thấy một cái dungeon. Từ cái dungeon này sẽ dẫn mình ra cái tấm bản đồ cuối cùng. Ở trong cái dungeon này tôi phải đi xuống đâu đấy hơn mấy cái thang máy thì tôi mới thoát ra được khỏi cái dungeon này. Cái dungeon này chắc là dungeon bự nhất mà tôi từng thấy. Sau khi đánh bại con boss vừa rồi, ta nhận được nguyên cái cây vũ khí của nó và lấy cái điểm checkpoint ra đây. Vậy là chúng ta đã chính thức bước xuống dưới khu đầm lầy. Cái khu ở dưới đây nó rất là rộng nhé và mình sẽ không được cưỡi ngựa. Thế chả khác gì cơn ác mộng. Bây giờ tôi sẽ chạy hẳn về phía cuối con đường sẽ có một cái tấm bản đồ. Để vậy là chúng ta đã mở hết toàn bộ khu vực ở trong cái vùng xa đồ này. Từng những cái miếng bản đồ nhỏ đã gộp lại thành một cái miếng bản đồ to. Nhân tiện thì ở dưới cái đầm lầy này có một cái con thực thể nó rất là khó chịu. Mình không thể nào tác động vật lý lên nó được hay là dùng chiêu này nọ các thứ. Con này hoàn toàn miễn nhiễm sát thương. Và khi mà nó phát hiện mình là nó sẽ ám mình cho đến khi nào mà mình chết thì thôi. Và cách duy nhất để có thể đánh được tụi này đấy chính là dùng một chiếc khiên và canh thời điểm parry ngay lúc mà nó ra đòn là chúng ta sẽ tác động vật lý được lên nó. Mấy con này cực kỳ khó chịu nhá, tôi đã chết bởi mấy con này rất là nhiều lần khi mà tôi xuống đây. Cho nên là tôi sẽ diệt trừ hết toàn bộ những cái sinh vật này.
Sau khi mà diệt trừ hết cái đám kia thì lúc này tôi cũng đã di chuyển đến nơi mà mình cần đến. Đấy chính là cái tòa lâu đài này. Mọi người nhìn phía trước lâu đài là cái gì này? Ở đây có tổng cộng là 10 cái xác nhưng mà lại không có đầu. Ở trên đầu của những cái xác khô này ghim một cái gì đấy màu vàng vô này. Chắc đây là một cái nghi thức gì đấy mà có lẽ là xíu nữa chúng ta cũng không biết được. Tôi mở cái cánh cổng này ra và tiến vào bên trong. Nhân tiện thì tòa lâu đài này tên là Mirasmen. Tôi lấy cái điểm checkpoint ngay đây và ngồi xuống nghỉ. Trong tòa dinh thự này đang có một con boss tên là Mithra, chúa tể của ngọn lửa điên. Mithra đã từng là một nhà hiền triết nhưng do tiếp xúc với Untouchable là mấy cái con mà tôi diệt trừ ở trước đó, bản chất của mấy cái con đấy nó gần như là Fancy Flame hay còn gọi là ngọn lửa điên ấy, cho nên ông đã bị thu hút vào thứ được gọi là Fancy Flame, ngọn lửa điên. Ngọn lửa điên tồn tại bằng cách hấp thụ sự đau khổ, tuyệt vọng của con người. Khi mà đã hút cạn hết mọi thứ thì một con quái vật sẽ xuất hiện và sẵn sàng hủy diệt hết mọi thứ bằng ngọn lửa ấy. Cho nên là có rất là nhiều gia tộc khác căm ghét và luôn phải tìm cách để ngăn chặn hoặc giam cầm ngọn lửa điên ấy. Nói đơn giản là khi mà một người quá đau khổ và không còn gì để mất cả thì lúc này cái thứ mà sẽ dẫn đường mình đấy chính là Fancy Flame. Ngọn lửa điên ấy sẽ sẵn sàng nuốt chửng bất kỳ ai từ bỏ nhân tính của mình. Do Mithra đang đi theo ngọn lửa điên ấy cho nên bộ tộc của con thần thú đã kéo đến dinh thự của ông và tàn sát hết toàn bộ người trong dinh thự. Còn Mira thì bị chúng đâm một cây kiếm vào giữa họng cũng như nguyền rủa ông. Thanh kiếm bung ra thành những đầu nhỏ xuyên hết da thịt và nội tạng của ông, khiến Mira vô cùng đau đớn. Ông và vợ ông Nanaya đã bị giam cầm trong tòa dinh thự đấy bởi tộc con thần thú. Nhưng đã có một sự kiện khiến ông vô cùng đau đớn, đấy chính là vợ ông đã tự sát cùng với đứa con mới chào đời. Lúc này thì chúng ta nghĩ rằng Mithra đã hoàn toàn bị nuốt chửng bởi Fancy Flame hay còn gọi là ngọn lửa điên. Nhưng do ông là một người rất yêu quý gia đình mình nên ngọn lửa điên đã không chiếm được tâm trí ông. Depths of your... Enough. I have endured more than enough. I ask you forgive me, dearest Nanaya.
Sau khi mà đánh bại cái con quái vật ấy thì ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của nó. Đây bây giờ tôi giải thích một xíu nè. Tính mạng của ông Mira đã kết thúc ngay từ cái lúc mà ổng rút cây kiếm ra rồi. Và cái thứ mà mình đánh chính là Fancy Flame, chứ không còn là Mira nữa. Đây, bây giờ là đến cái đoạn mà nhiều người đang rất là mong chờ này. Đấy chính là đi săn rồng. Bây giờ mình sẽ quay trở lại cái vị trí mà mình đã từng đi vô tòa lâu đài Ensuite của Reanna. Sau đấy là ta sẽ di chuyển về phía nam. Để như các bạn có thể thấy cái điểm mà tôi đang đánh dấu này. Và tôi nghe thấy có tiếng gì đó. Có vẻ như ông này đã bị trọng thương rồi này. Là vì ông đã ngạo mạn đi đến hang của con rồng đang ẩn mình trên cái đỉnh núi kia và đã bị nó đánh bại. Cho nên là bây giờ phải nằm ở đây để cầu cứu những người như mình. Do là ông này đã cầu cứu mình cho nên là mình không thể nào từ chối được. Bây giờ tôi sẽ chạy về phía cuối con đường. Là sẽ có một cái hang ở phía bên trái. Tôi quẹo vô và đi sâu vào trong hang. Lấy cái điểm checkpoint này. Sau đấy tiếp tục lại đi xuống. Được một lúc thì tôi cũng tìm ra được con đường hợp lý. Đấy chính là phía dưới đây đấy. Tôi lập tức chạy xuống phía dưới và nhảy xuống. Wow, cái cảnh này khá giống với cái lần mà mình đánh với thằng hiệp sĩ thối rữa và gặp thánh China. Bây giờ mình sẽ tiến vào trong đây là mình sẽ được đối đầu với người rồng. Sau khi mà đánh bại người rồng thì chúng ta nhận được một cây katana và cây katana này chuyên đi săn rồng. Đây là một loại katana được ra mắt chung với DLC Elden Ring luôn. Nó sẽ khác hơn so với katana thường. Katana thường thì mình cầm nhỏ gọn, không quá nặng. Còn cây katana này nó sẽ khá nặng đấy. Nhưng mà được cái là nhìn nó đã. Có điều là thao tác hơi chậm. Sau khi mà đánh bại người rồng và lấy cây kiếm xong thì ta tiếp tục đi thẳng về phía trước cho đến lúc này là tôi đã có mặt ở phía dưới chân núi và cái ngọn núi mà con rồng đang trú ngụ tên là Chapik. Ngay ở phía dưới chân núi là có 3 cái xác rồng này và một con rồng đang nằm ngủ. Tôi nghĩ rằng là tôi sẽ bỏ qua cái con rồng đang ngủ này và nguyên nhân mà có nhiều xác rồng đến vậy đều liên quan đến con rồng chúa đang ngự trị ở trên cái đỉnh núi kia. Đang đi thì tôi thấy có 2 con rồng nó đang chạm nhau ở đây. Vì thế là tôi sẽ đứng phía ngoài quan sát để cho đến khi nào một trong 2 con nằm xuống thì tôi sẽ tham chiến. Đấy là kế hoạch.
Sau khi mà tôi đánh bại xong hai con rồng thì tôi đã gặp ông Egon ở đây. Trong lúc tôi nói chuyện với ông thì ông đã chỉ đường cho tôi đi lên đỉnh núi. Sau khi mà nói chuyện với Egon xong, tôi lập tức lên ngựa và đi đến cái đỉnh núi ấy để săn con ác quỷ đang ngự trị ở trên đấy. Con rồng mà chúng ta sắp chạm mặt tên là Bell. Trong quá khứ, Bell đã từng chống lại chúa rồng Vlasidusat, vua của cả loài rồng. Tuy nhiên, trận chiến đấy đã bất phân thắng bại và kết cục là cả hai con rồng đều bị trọng thương rất nặng. Vua rồng Vlasidusat thì bị mất hết hai cái đầu và chỉ còn lại hai cái. Còn Bell đã bị mất đi một chân trái, lẫn đôi cánh cũng không còn nguyên vẹn. Lý do Bell nhắm đến ngôi vị chúa tể của Vlasidusat vì Bell thuộc vào giống loài rồng Wyver, là một giống loài thấp kém hơn nhiều so với loài rồng cổ đại Asian của Vlasidusat. Nhận thức được sự thấp kém của mình nên Bell đã tàn sát và hút máu những con rồng khác để trở nên mạnh hơn. Sau một khoảng thời gian dài, khi cảm thấy mình đủ mạnh thì Bell đã cải gan quyết chiến với Vlasidusat để chiếm ngôi vị chúa tể rồng. Sau cuộc chiến bất phân thắng bại đấy, Bell đã rút lui về đỉnh ngọn núi Tabik và trú ngụ ở đấy. Nhưng sức mạnh và sự tàn bạo của Bell đã thu hút rất nhiều những kẻ bất kham, nhưng hầu hết tất cả đều đã nằm xuống tại đỉnh núi ấy, và một số ít người vẫn còn sống nhưng phải chìm trong nỗi khốn khổ giống như Egon. Chỉ những ai có đủ lòng dũng cảm thì mới có thể lấy được trái tim của con ác quỷ Bell.
Sau khi mà đánh bại con ác quỷ hung bạo này thì ta sẽ nhận được trái tim của nó. Vậy là chúng ta sắp đi đến hồi kết của Elden Ring DLC rồi mọi người à. Trước khi mà tiếp tục thì mọi người đừng quên để lại cho mình một like với một đăng ký kênh để cho tôi hoàn thành cái chuyến hành trình 100 ngày trong DLC Elden Ring nhé. Ở ngày thứ 90, tôi quay trở lại cái vùng đất liền kề với tòa thành Shadowkeep để hóa giải cái phong ấn và đi lên cái thánh tích đối diện. Nhân tiện thì con boss đang canh giữ phong ấn ở trên cái vùng này tên là Romina. Con boss này có ngoại hình nửa thân trên là một cô gái xinh đẹp và nửa thân dưới là sự kết hợp giữa rết và bò cạp, trông rất là quái dị. Ban đầu cô cũng chỉ là nữ tu sĩ sống ở khu vực dưới của tòa thành Shadowkeep như bao người khác, nhưng sau cuộc chiến của Smetmer đã hủy hoại hết quê hương cô, khiến cô chỉ biết ngồi cầu nguyện bên đống lửa. Thế rồi cô cũng tìm đến một vị ngoại thần tên là Goddess of Wrath và được ban cho sức mạnh để tái sinh trong một hình hài mới lai giữa người, bò cạp và rết. Kể từ đó, cô trở thành một vị thánh mới của nhà thờ Church of the Birds và nơi đấy cũng chính là con đường dẫn mình đến phong ấn. Vậy tính ra bà chị này cũng y chang như Malenia, cũng đều bị ăn mòn bởi Scarlet Rot, nhưng mà bà chị Romina thì chỉ là mượn nhờ sức mạnh của Scarlet Rot thôi, chứ chưa hoàn toàn là vật chứa giống như bà Malenia. Sau khi mà đánh bại con rết khổng lồ xong, ta sẽ nhận được một mảnh hồi ức của nó. Đây, và bây giờ chúng ta sẽ tiến vào bên trong, đi lên trên đây.
Nơi đây chính là nơi mà mình sẽ hóa giải phong ấn, một cái cây màu đen. Phía đối diện mình chính là cái thánh tích đang bị bao trùm bởi phong ấn đấy. Bây giờ tôi sẽ sử dụng ngọn lửa của Smethmer để đốt cái cây này đi. Và sau khi đốt cái cây này thì những cái rễ cây khổng lồ ở phía đối diện đều bị cháy hết. Và từ đấy mở ra cho chúng ta một cái thánh tích. Nhìn nó trông rất là hoàng kim nhé. Và rồi tôi cũng được dịch chuyển lên cái thánh tích đấy, đỡ phải đi cái đường của con thần thú. Đây, như mọi người có thể thấy là tôi đang ở trên cái thánh tích này. Phía đối diện là chỗ mà mình vừa mới đánh con rết khổng lồ đấy. Và bên phải là cây Skadu Tree khổng lồ. Mở bản đồ lên check coi. Đấy thì mình đã có mặt ở trên thánh tích. Và chúng ta sắp đi đến đích rồi đấy. Chính là Miquella. Miquella từ khi sinh ra đã hiểu được bản chất của thế giới này thông qua những khổ đau mà nữ hoàng Marika đã phải gánh chịu. Marika đã tạo ra trật tự vàng, nhưng thứ phép màu ấy đã không giúp cho Miquella và em gái mình Malenia thoát khỏi lời nguyền. Từ đó anh đã tách ra khỏi trật tự vàng. Anh đã tìm hiểu rất kỹ về quá khứ của mẹ mình, về việc trở thành một vị thần. Anh có một mong ước rằng vào một ngày không xa, người anh cùng cha khác mẹ Radan có thể trở thành vị vua phối ngẫu trong hành trình từ bỏ xác thịt của mình. Vào thời thơ ấu, Miquella đã xem Radan như một vị lãnh chúa. Sức mạnh và lòng tốt của anh ấy hoàn toàn trái ngược với sự khổ đau mà cậu và em gái đang phải gánh chịu. Và thế là Miquella đã có một mong ước chân thành rằng Radan sẽ trở thành vị vua phối ngẫu của mình vào một ngày nào đó. Vào thời điểm đó, Radan đã hứa rằng sẽ làm yên lòng người em trai Miquella của mình. Nhưng về việc trở thành vua phối ngẫu, ông đã từ chối vì ông không thể chấp nhận được chuyện đó. Do là không thể thuyết phục được người anh Radan của mình, nên Miquella đã cử Malenia kéo quân đến đánh với Radan, hòng tước đoạt mạng sống của ông trong cuộc chiến một mất một còn. Và sau cuộc chiến đấy, ông đã bị chất độc của Malenia ăn mòn thân xác lẫn tâm trí, và cái chết là điều không thể tránh khỏi. Không sớm thì muộn, linh hồn của Radan sẽ thuộc về tay Miquella. Trong lúc đó, Miquella cũng đã lôi kéo Á thần Mord, chúa tể máu, vào kế hoạch của mình. Những mộng tưởng về triều đại máu mà tên Mord nhắc đến chính là bùa mê mà Miquella đã tiêm nhiễm vào đầu ông. Nhưng Mord đâu biết rằng mình cũng chỉ là con tốt thí trên bàn cờ của Miquella, và thứ mà Miquella nhắm đến chính là thân xác của Mord. Đến đây thì tôi nghĩ các bạn cũng hiểu hết mọi chuyện rồi. Và tôi đây cũng chính là nút cờ đầy toan tính của Miquella. Hồi trước tôi đã được trao cho chú ngựa Thorin bởi Melina, nhưng nguồn gốc của chú ngựa đấy là thuộc về Miquella. Chưa hết, kế hoạch của Miquella đã được thực hiện từng bước bởi tôi. Nếu Malenia không thể xử lý được Radan thì tôi sẽ là người được chọn để làm việc đấy. Về phần Mord, chúa tể máu, việc giết ông ta là điều không thể tránh khỏi, vì ông ta không cho bất kỳ ai đụng đến cái kén của Miquella. Và khi đã hạ gục được Mord thì tôi tiếp tục được dẫn dắt bởi Leda, hậu cận trung thành của Miquella, để đến với vùng đất Shadow, xử lý xong Mesmer và hóa giải phong ấn của thánh tích, thứ vốn đang bao bọc lấy đường đi lên cánh cổng thần, không cho Miquella tiếp cận với nó và trở thành thần như người mẹ của mình. Khi mà đã biết được sự thật về việc mình là một nước cờ của người ta, thì lúc này tôi không thể chậm chân được nữa. Cho đến khi mà tôi gần đi đến cánh cổng thần thì đã bị Leda chặn đường. Don't you dare approach Miquella the Kind. Needle Knight Leda, Dryleaf Dane, and our ally will never allow this. Tis just as the woman said it would be. Lord of the Erdtree, Lord of Marika, you two deserve to face the reckoning. Our clan.
Sau khi mà đánh bại được chị đẹp thì ta nhận được cây kiếm của cô ta. Bây giờ cái đích đến của mình đã nằm ngay phía trước mặt rồi. Và tôi đoán rằng khi mà tôi bước vô trong đấy thì mọi thứ sẽ được khai sáng. My loyal blade and champion of the festival. Both your deeds will ever be praised in song. Now, the vow will be honored, and my lord brother's soul will return, so that he may be my consort. Lord brother, at long last you are returned. Tarnished one, aspiring lord of the old order, if you have known sin, if you grieve for this world, then yield the path forward to us. To I, Miquella, and my promised consort, Radahn.
on our outer part of the vow. Promise me you'll be my consort. I'll make the world a gentler place. Và đấy là toàn bộ 100 ngày trong Elden Ring DLC của tôi. Và cái hành trình này nhằm mục đích ngăn chặn Á Thần trở thành một vị thần. Nếu mà các bạn đã xem đến đây thì tôi thật sự rất là biết ơn tất cả các bạn. Nếu các bạn muốn xem tiếp những cái hành trình 100 ngày nhưng mà ở trong vũ trụ khác thì hãy comment phía dưới nhé. Và mình là BZ. Nếu các bạn hãy nhớ đây cho mình like, một đăng ký kênh. Và mình sẽ hẹn gặp lại mọi người vào những video sau. Chúc tất cả bạn một ngày thật là vui vẻ.